Anh em đâu? Không giả vờ nữa, lộ diện đi. Lên cho tôi. Khá lắm. Hèn gì cấp trên nói anh là một tên khó đối phó. Đồng tử công, phản lão hoàn đồng. Trong vòng 1 phút, tôi muốn nhìn thấy máu của anh vấy bẩn khắp toa tàu này. Đồ độc ác, lấy mạng người không gớm tay, táng tận lương tâm. Xem ra thiên đạo bất công. Đã như vậy, tôi đành thay trời hành đạo. Nói đi, chủ nhân đứng sau lưng cô. Ngoài Từ Thế Kiệt ra, còn ai nữa? Trưởng nữ nhà họ Lạc, Lạc Thu Nhan. Vương Ba. Thu Nhan. Sao lại là cô? Câu hỏi này, chẳng lẽ không phải là tôi nên hỏi anh sao? 3 năm trước anh rốt cuộc đã làm gì? Thu Nhan, không cần phí lời với hắn. Loại vong ơn bội nghĩa này, sao có thể thừa nhận tội ác của hắn chứ? Từ Hạo. Vương Ba, 3 năm trước, lấy mạng tiền bối võ thánh vẫn chưa đủ sao? Hôm nay còn lấy mạng cả một toa tàu người. Anh đúng là tàn nhẫn. Thu Nhan, cô cũng nghĩ vậy sao? Vương Ba, tôi hỏi anh, cha tôi đối xử với anh như thế nào? Ân nặng tựa núi, coi như con ruột. Tôi đối với anh thế nào? Tình sâu nghĩa nặng, một lòng son sắt. Anh lớn lên từ nhỏ tại nhà tôi. Cha tôi đã dành tất cả những gì tốt nhất cho anh. Còn từ khi tôi hiểu chuyện, tôi chỉ coi anh là người đàn ông duy nhất của mình. Tôi chưa bao giờ phản bội anh. Nhà họ Lạc chưa bao giờ phản bội anh. Tại sao anh lại ra tay độc ác với cha tôi? Thu Nhan, đừng nói nhảm với hắn nữa. Lấy mạng hắn đi, kết thúc mọi chuyện. Hãy bắt đầu lại từ đầu đi. Thu Nhan, tôi biết cô còn nặng tình cũ, nhưng cô nhìn hắn xem, hắn nào xứng với cô? Nhìn khắp cả Vân Kinh này, cũng chỉ có Từ Hạo tôi mới xứng đáng trở thành chỗ dựa của cô. Ra tay đi, Từ Hạo. Anh cũng xứng sao? Tôi không xứng, chẳng lẽ anh xứng? Đừng nói đến việc bây giờ, anh chỉ là kẻ sát nhân. Cho dù là 3 năm trước, anh chẳng qua chỉ là con chó nhà họ Lạc nuôi mà thôi. Đừng tưởng rằng biết chút kỹ năng nịnh nọt, kỹ năng vẫy đuôi cầu xin, lừa gạt được tiền bối võ thánh là anh có thể đánh cháo khái niệm. Tưởng rằng như vậy là có thể lừa đời dối người, che mắt thiên hạ sao? Tôi nói cho anh biết, Vương Ba, chó vẫn là chó. Cho dù khoác lên mình lớp da người, nó cũng không thể thành người được. Chán sống rồi sao? Từ Hạo, anh có ý gì? Thu Nhan, tôi hiểu tâm ý của cô, nhưng tôi chợt nghĩ, bây giờ lấy mạng hắn, quá hời cho hắn rồi. Vậy anh muốn làm thế nào? Tuy 3 năm trước Vương Ba đã bị kết tội, bị tống vào vô gian luyện ngục, nhưng 3 năm nay, các đại gia tộc danh giá ở Vân Kinh đối với sự ra đi của tiền bối võ thánh Lạc Kiêu Long vẫn luôn nghi ngờ. Thay vì lấy mạng hắn ở đây, chi bằng đưa hắn về Vân Kinh. Tôi sẽ thỉnh quận trục Chu Tà ra, triệu tập các đại gia tộc mở phiên tòa công khai, trị tội theo luật. Giữ hắn lại chỉ thêm đêm dài lắm mộng, chi bằng lấy mạng hắn ngay bây giờ. Xác cứ giao cho tôi xử lý, gọn gàng sạch sẽ. Đừng vội, cô nhìn hắn xem, hắn đã trúng một phát đạn của cô, hắn đã thành kẻ phế nhân rồi. Mở phiên tòa công khai không chỉ có thể báo thù cho cha cô, quan trọng hơn là có thể lập uy cho nhà họ Từ. Tôi rất muốn xem, tại phiên tòa công khai đó, có ai dám chống lại nhà họ Từ, mà đứng ra bảo vệ cho thằng nhãi này. Vẫn là anh Hạo có cách. Vậy cứ làm theo lời anh nói. Lát nữa tàu đến Vân Kinh, nhờ anh đi trước một bước, triệu tập đại diện các gia tộc, tề tựu tại lễ đường nhà họ Từ. Còn tên khốn này, để tôi đích thân áp giải. Thu Nhan, tôi và cô sắp kết hôn rồi, với chồng mình mà còn khách sáo làm gì? Anh Hạo đừng vội, đợi tôi báo được thù cha đã, rồi hãy nói. Không sao, chuyện chúng ta kết hôn là chuyện ván đã đóng thuyền rồi. Tôi không vội nhất thời.
Sao em biết anh sẽ phối hợp với em diễn kịch? Chúng ta bên nhau bao nhiêu năm nay? Nếu ngay cả chút ăn ý này mà không có, chi bằng em dùng một phát súng lấy mạng anh, rồi sau đó tự kết liễu luôn, chẳng phải là xong hết mọi chuyện sao? Khoảnh khắc em nổ súng bắn anh đã biết em đang diễn kịch rồi. Huống hồ em là con gái của Võ Thánh. Muốn lấy mạng anh thì anh vốn dĩ không thể tránh được, anh cũng không muốn tránh. Chuyện này khoan hãy nói, xung quanh không có ai, anh mau trốn đi. Trốn? Kế hoạch ban đầu của em là để anh giả mất trước, sau đó thừa cơ đưa anh đi. Em sẽ không nghĩ rằng anh ra khỏi vô gian luyện ngục chỉ để chạy trốn đấy chứ. Em biết anh muốn làm gì, nhưng nhà họ Từ đang ở thời kỳ đỉnh cao, muốn lật đổ bọn họ không phải là chuyện ngày một ngày hai. Anh rời khỏi Vân Kinh trước đi, chúng ta tính cách khác sau. Những thế gia Vân Kinh bây giờ đối với anh chẳng qua chỉ là loài kiến hôi. Anh đã để bọn chúng nhởn nhơ 3 năm rồi, đã đến lúc phải thanh toán nợ nần. Huống hồ anh đã để em đợi 3 năm, anh sẽ không rời xa em nữa. Vương Ba, anh thật sự có nắm chắc sao? Em không tin anh sao? Được, đã quyết định như vậy, em đây là vợ, sẽ cùng anh sát cánh đến cùng. Thiếu chủ, phần lớn mọi người đã đến đông đủ, nhưng hai nhà Thẩm, Lạc chỉ phái hạ nhân tới tham dự. Không sao, không tới thì thôi, đợi tôi diệt trừ con sâu bọ Vương Ba này, tôi và cha tôi đương nhiên sẽ từ từ thu dọn bọn họ. Quý vị, yên lặng. Hôm nay đột ngột triệu tập mọi người chỉ vì một chuyện, đó chính là liên hợp các đại gia tộc Vân Kinh, công khai thẩm vấn kẻ ác. Nhà họ Từ xin lấy cuộn trục Chu Tà ra. Chu Tà vừa xuất hiện, bốn phương tụ họp, cùng chung kẻ thù, cùng thảo phạt kẻ phản nghịch. Không biết hôm nay muốn thảo phạt kẻ ác nào đây? Giải phạm nhân Vương Ba lên. Như quý vị đã thấy, kẻ này chính là hung thủ sát hại tiền bối Võ Thánh Lạc Kiêu Long. Kẻ ác đã bị tống vào vô gian luyện ngục từ 3 năm trước. Vương Ba, 3 năm nay kẻ này ở trong ngục, nhưng không biết hối cải, một lòng muốn trốn thoát ra ngoài. Ngay ngày hôm qua, tên này may mắn vượt ngục, đổ sát cả một toa tàu. Toàn là những người vô tội. Nếu không phải tôi và Thu Nhan kịp thời tới nơi, hậu quả khó mà lường được. Từ Hạo, kỹ năng đảo trắng thay đen của anh lại tiến thêm một bậc rồi. Đừng hòng chối tội, ngoan ngoãn đứng một bên nghe thẩm vấn, nhận tội chịu phạt là được. Đã là thẩm vấn thì có thể bào chữa, anh chỉ nói suông mà không có bằng chứng, không cho phép tranh cãi. Đây là thẩm vấn hay là định tội? Lời này sai rồi. Vương Ba, sự thật chưa rõ ràng mới cần phải bào chữa. Tội ác của anh cả thiên hạ đều biết, cần gì phải tốn lời hay cho câu cả thiên hạ đều biết. Theo cách nói của các người, nếu tốc độ lan truyền đủ nhanh, người biết được nhiều, thì dù là lời nói dối cũng có thể trở thành sự thật. Sự ra đi của Võ Thánh, các người chưa từng chứng kiến. Chuyện trên tàu, các người cũng không có mặt tại đó. Chỉ bằng cái miệng của Từ Hạo mà đã có thể tùy tiện định tội. Không biết nhóm người các người là thật sự ngu ngốc hay là thật sự xấu xa. Người khua môi múa mép chính là anh. Chuyện 3 năm trước đã sớm có kết luận rồi. Nếu không phải cha tôi giơ cao đánh khẽ, thì giờ cỏ trên mộ anh đã cao 2 mét rồi. Nhưng hôm nay, một khi tôi đã mang cuộn trục Chu Tà ra, thì sẽ không nương tay nữa. Mời quý vị ký tên vào cuộn trục này, bày tỏ thái độ, cùng nhau trừng trị kẻ ác. Kẻ nào dám bôi nhọ chủ nhân, chán sống rồi sao? Liên Kiều, cô không ở bên cạnh chăm sóc cha tôi thật tốt, đến đây làm gì? Tất nhiên là đến để công bố sự thật, trả lại sự trong sạch cho chủ nhân. Sự trong sạch của tôi cần cô chứng minh sao? Lui ra. Chủ nhân, thuộc hạ đến muộn, mong anh tha tội. Không cần câu nệ, làm việc của cô đi. Cái gì? Đây là tất cả những gì tôi thu thập được trong 3 năm ở nhà họ Từ về những bằng chứng phạm tội của nhà họ Từ. Những bằng chứng này đủ để khiến nhà họ Từ sụp đổ. Còn trong 3 năm qua, hai cha con này vô cùng tin tưởng tôi, âm thầm mưu tính, chưa bao giờ né tránh. Trong tay tôi còn có nhiều đoạn phim và ghi âm, đủ để chứng minh 3 năm trước, kẻ chủ mưu của vụ án chính là hai cha con nhà họ Từ. Anh mới chính là hung thủ thực sự sát hại Võ Thánh đại nhân. Được, hay lắm Vương Ba, anh thật có bản lĩnh. Anh đang ở trong tù mà vẫn có thể cài cắm người vào nhà tôi, giấu kín suốt 3 năm trời. Tôi đã đánh giá thấp anh rồi, anh quá đề cao bản thân. Cũng không phải ngày một ngày hai rồi. Anh tưởng tìm một con chó đến thu thập vài ba lời đồn thổi là có thể lật đổ nhà họ Từ của tôi sao? Nằm mơ. Hiện nay nhà họ Từ là gia tộc đứng đầu Vân Kinh, quy mô lớn đến mức dù hai nhà Thẩm Lạc có liên thủ lại cũng không thể chạm tới. Anh là cái thứ gì mà cũng dám đối đầu với nhà họ Từ? Có phạm tội hay không thì liên quan gì đến chuyện gia tộc lớn hay nhỏ? Hiện nay bằng chứng đã rành rành, chẳng lẽ chỉ vì nhà họ Từ các người thế lực hùng hậu là không cần phải nhận tội đền tội sao? Liên Kiều, cô nên biết, tôi ghét nhất là kẻ phản bội tôi. Kẻ trước đã bị tôi ném cho sói ăn thịt rồi, kẻ tiếp theo chính là cô.
Giờ đây đoạn phim có thể cắt ghép, văn bản có thể chắp vá, bất cứ chuyện gì cũng có thể làm giả. Các người sẽ vì những thứ mơ hồ không rõ ràng đó mà đối đầu với nhà họ Từ của tôi sao? Tất nhiên là không. Chuyện này đã trôi qua 3 năm rồi. Hơn nữa những bằng chứng này, ai mà biết là thật hay giả chứ? Gia chủ của các đại gia tộc đều không phải là trẻ con 3 tuổi. Lẽ phải trong đó tự nhiên hiểu rất rõ. Nhà họ Lý đã hứa hẹn chỉ nghe theo sự chỉ đạo của nhà họ Từ. Chỉ bằng lời nói một phía này, làm sao có thể khiến chúng tôi thay đổi thái độ? Từ Hạo nói chuyện không căn cứ, mà các người lại chạy theo xúm xít. Tôi đã đưa ra nhân chứng và vật chứng, các người lại nói tôi là lời nói một phía. Xem ra hôm nay trên lễ đường này không có lấy một người vô tội. Được Vương Ba, chuyện 3 năm trước anh có thể lấp liếm cho qua, nhưng chuyện ngày hôm qua thì tuyệt đối không trốn được. Ngày hôm qua, sao anh còn dám nhắc đến chuyện trên tàu? Chuyện ngày hôm qua, có một người có thể làm chứng toàn bộ quá trình. Thu Nhan, đến lượt cô nói rồi. Hãy nói cho mọi người biết, tên xúc sinh này hôm qua rốt cuộc đã làm gì? Anh ta chẳng làm gì cả, chẳng qua chỉ là bị người ta truy sát mà tự vệ chính đáng thôi. Thu Nhan, cô nói vậy là có ý gì? Vương Ba ra tù trở về Vân Kinh. Sau khi Từ Hạo biết tin, liền lập tức bao trọn chuyến tàu, triệu tập thuộc hạ, bày ra thiên la địa võng, muốn lấy mạng Vương Ba trên tàu. Chỉ tiếc là kỹ năng không bằng người, tay sai của nhà họ Từ đều bị tiêu diệt sạch. Cô nói bậy bạ. Tôi có trong tay bằng chứng liên lạc của anh, còn có kế hoạch tác chiến do chính tay anh viết ra. Việc này mà anh cũng muốn chối sao? Được lắm Lạc Thu Nhan. Không ngờ hôm nay cô lại còn cùng phe với hắn. Uổng công tôi dành cho cô tấm chân tình. Chân tình của anh là nhân lúc cha tôi qua đời, liên tục chèn ép nhà họ Lạc của tôi, từ từ chiếm đoạt tài sản nhà họ Lạc của tôi. Chân tình của anh là thấy tôi đơn độc không nơi nương tựa, ép tôi phải kết hôn với anh. Chân tình của anh là nhục mạ người yêu của tôi, lấy mạng cha ruột của tôi, cướp đoạt tài sản của tôi. Từ Hạo, thứ cặn bã bại hoại không chút liêm sỉ như anh mà cũng xứng đáng nói chuyện chân tình với tôi sao? Nghĩa là từ trước đến nay cô đều giả vờ giả vịt với tôi, luôn luôn tính kế tôi. Ngay từ đầu tôi chưa bao giờ nghi ngờ Vương Ba. Thực tế đã chứng minh tôi chọn đúng rồi. Được lắm Lạc Thu Nhan. Nếu cô đã khăng khăng đi theo người này, đến cả sự hưng suy của nhà họ Lạc cũng không màng, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Được rồi, tôi không diễn nữa. Chuyện 3 năm trước chính là do nhà họ Từ tôi làm đấy. Thì đã sao? Nếu anh đã nhận tội, vậy thì hãy tự kết liễu tạ tội đi. Tôi nghe không nhầm chứ? Anh bảo tôi tự kết liễu tạ tội. Nếu bây giờ anh tự kết liễu, tôi có thể để nhà họ Từ sống thêm một ngày. Bằng không, đêm nay nhà họ Từ sẽ diệt vong. Anh đúng là ngây thơ đến mức đáng yêu. Anh nghĩ xem, tại sao tôi dám đường hoàng thừa nhận mình lấy mạng người? Các người hãy nói cho tôi biết, vừa rồi đã nghe thấy những gì? Ai đã lấy mạng tiền bối võ thánh? Và ai đã ra tay tàn độc trên chuyến tàu đó? Chúng tôi nghe rất rõ ràng. Vương Ba sát hại tiền bối võ thánh, chứng cứ rành rành, tội không thể tha, phải xử cực hình. Đúng vậy, tôi cũng nghe thấy. Vương Ba anh chính là hung thủ. Chuyện trên tàu chính là nghiệp chướng do một mình anh gây ra. Chúng tôi cũng có thể làm chứng. Nếu đã như vậy, vậy xin quý vị hãy viết tên mình lên cuộn trục chu tà. Tôn. Lý. Trần. Tôi là quản gia nhà họ Thẩm, có thể đại diện nhà họ Thẩm ký tên, cùng nhà họ Từ đồng tâm hiệp lực. Thẩm, tôi là quản gia nhà họ Lạc. Tuy gia chủ chưa lên tiếng, nhưng tôi tin rằng ngay cả khi cô ấy ở đây cũng sẽ đồng ý với lựa chọn của tôi. Nếu ông dám ký tên, bây giờ sẽ cho ông bị khai trừ. Nhị tiểu thư, người nắm quyền nhà họ Lạc hiện tại là chị gái Lạc Minh Ngọc của cô. Tôi là người của cô ấy, không chịu sự quản lý của cô. Lạc, bây giờ hiểu ra chưa? Đây chính là khoảng cách giữa các người và tôi.
nhà họ Vương ở Vân Kinh Nguyện ký tên lên cuộn trục, góp một phần sức lực để trừ khử kẻ ác. Nhà họ Tống ở Vân Kinh ủng hộ Từ Thiếu, công khai xử tử tên ác tặc Vương Ba. Toàn tộc nhà họ Dương ở Vân Kinh Nguyện cùng tiến cùng lùi với nhà họ Từ, tên ác tặc Vương Ba. Tội đáng lấy mạng, lấy mạng. Rất tốt, các người làm rất tốt, cho các người cơ hội mà không biết tận dụng. Ngay cả khi đối mặt với sự thật, vẫn cứ muốn đổi trắng thay đen, tiếp tay cho giặc. Vân Kinh như thế này, chẳng có chút công bằng công chính nào cả. Thực sự nên thanh trừng một phen. Sắp ra đi đến nơi mà vẫn còn mạnh miệng, vậy thì tôi sẽ đích thân lấy mạng anh. Anh cứ xuống dưới đó mà kêu oan với Diêm Vương đi. Quý vị đều đã ký tên, lễ trừ tà hoàn tất. Hôm nay Tử Hạo tôi thay trời hành đạo, trù sát ác tặc Vương Ba. Quý vị cùng nhau chứng giám. Anh dám? Không thể nào, anh bị bắn trúng ngực, tôi tận mắt chứng kiến. Sao anh còn có thể vận khí phi châm? Cái đồ tiện nhân nhà cô. Tôi đã cho các người cơ hội, nhưng các người không biết trân trọng. Vương Ba tôi ở đây lập lời thề, kẻ nào ký tên vào cuộn trục này, lấy mạng không tha. Anh to gan thật đấy, anh dám làm bẩn cuộn trục chu tà của nhà họ Từ. Nhà họ Từ cùng Long Điện chinh chiến bốn phương, bảo vệ Hoa Hạ, cũng coi như đã xuất hiện không ít anh hùng, cho nên Long Điện mới ban tặng cuộn trục này. Nhưng hiện tại trên cuộn trục chu tà này lại viết đầy tên lũ tiểu nhân ở Vân Kinh, thật là một sự mỉa mai to lớn. Anh to gan lắm, dựa vào việc mình biết chút yêu thuật ám khí để đả thương người, ở đây nói lời ngông cuồng, nghị luận về Long Điện. Khu hồn châm là bí truyền của Y Thánh, Chí Cương Chí Dương, không phải người có tâm chính nghĩa thì không thể luyện thành. Chỉ có kẻ tiểu nhân đê tiện mới nói nó là yêu thuật. Anh Lão Trần, đừng nghe hắn khoác lác. Khu hồn châm rốt cuộc là cái thứ gì vậy? Tôi chưa từng nghe qua. Hơn nữa thần công của Y Thánh làm sao có thể truyền thụ cho hắn? Ách ngồi đáy giếng. Anh hỏi con chó đang nằm trên đất kia kia, đây là cái gì? 3 năm trước hắn tính kế mọi bề mới có được châm pháp từ chỗ tôi. Trong vòng 3 năm, ngay cả cơ bản hắn còn chưa học được. Anh đừng có mà ngông cuồng. Vẫn chưa kết thúc đâu. Hiện tại kinh mạch hai tay anh đã đứt đoạn, đã là kẻ phế nhân rồi, còn muốn phản kháng. Nếu tôi nhớ không nhầm, khu hồn châm tuy mạnh, nhưng có một điểm yếu chí mạng, đó là dễ bị tiêu hao quá độ. Vừa rồi anh đã phóng 2 châm vào tôi, nếu còn cưỡng ép vận châm, chắc chắn sẽ bị phản vệ. Anh đã không còn quân bài tẩy nào nữa rồi. Vương Ba, hắn nói là sự thật sao? Đúng là như vậy. Không sao, có em ở đây, nếu chúng muốn làm hại anh, trừ khi dẫm qua xác của em. Chủ nhân, anh đi trước đi, chúng tôi chặn phía sau cho anh. Phế vật, đúng là phế vật. Làm ầm ĩ nửa ngày cũng chỉ có thể trốn sau lưng đàn bà làm kẻ hèn nhát. Người đâu? Lấy mạng hắn cho tôi. Làm sao có thể? Các người còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Mau lên cùng đi chứ. Từ Thiếu, chúng tôi là thương nhân, không biết đánh đấm gì cả. Từ Thiếu, lão già này đã cao tuổi rồi, nếu như trẻ lại 20 tuổi, nhất định sẽ trợ lực cho Từ Thiếu. Còn bây giờ thì tôi, hai kẻ hèn nhát các người, đến lúc cần giải quyết phiền muộn cho Từ Thiếu thì từng người một lại chẳng còn chút bản lĩnh nào. Bớt nói nhảm đi, nếu anh có bản lĩnh thì tự mình làm đi. Nam tử Hán không chấp nhặt với đàn bà. Từ Thiếu đã có sắp đặt riêng, không đến lượt tôi can thiệp. Đồ vô dụng, một lũ vô dụng. Thu Nhan, em sao thế? Bệnh cũ lại tái phát rồi. Mỗi lần vận công quá độ đều bị như vậy, thế mà lại đúng vào lúc này.
Đáng ghét. Liên Kiều, đưa Thu Nhan ra sau lưng tôi. Chủ nhân, nhưng mà người... Không sao, lũ tạp nham này không làm hại được anh đâu. Vương Ba, ngay cả ông trời cũng không muốn giúp anh đâu. Chờ ra đi đi. Lũ vô dụng các người, còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Lên đi, lấy mạng Vương Ba cho tôi. Sau đó bắt lấy Lạc Thu Nhan, đợi tôi mang về. Phải tận hưởng cô ta cho thỏa thích. Để xem sau này cô ta còn dám tính kế với tôi không. Chán sống rồi sao? Diễn tiếp đi. Lúc nãy tôi còn nể anh vài phần, giờ thì anh lấy gì mà đấu với tôi? Lúc nãy anh đã nói thân phận chúng ta một trời một vực, chẳng có gì là công bằng cả, có phải không? Đúng vậy, nhưng giờ anh hiểu ra đạo lý này, có phải đã quá muộn rồi không? Đáng tiếc, câu nói đó của anh chỉ đúng được một nửa. Tôi chính là cái trời đó, còn anh là kẻ bị tôi dẫm dưới chân. Anh nói cái gì? Mọi người nghe thấy chưa? Hắn điên thật rồi. Hắn bảo địa vị của hắn cao hơn tôi. Từ Thiếu, chúng ta đừng nói nhảm với hắn nữa, tôi nghe mà không nổi nữa rồi. Cứ để hắn nói tiếp như vậy, hắn lại sắp tự nhận mình là y thánh rồi đấy. Đúng vậy, tôi chính là y thánh, vương giới Long Điện. Đừng có hốt hoảng như vậy, chẳng phải chỉ là một chiếc nhẫn thôi sao? Không, tôi không nhìn nhầm đâu, chiếc nhẫn này không phải loại bình thường. Đây chắc chắn là vương giới Long Điện. Thật biết khoác lác. Vương giới Long Điện, nhìn khắp cả Hoa Hạ cũng chỉ có một chiếc, ngay cả tôi cũng chỉ nghe danh, chưa từng được tận mắt chứng kiến. Anh là thứ ruồi nhặng nhỏ bé, lũ chuột cống trong rãnh nước cũng xứng sao? Anh đào đâu ra thứ đó vậy? Đồ rác rưởi mua ngoài vỉa hè, dám giả mạo vương giới. Chỉ riêng mấy câu nói bôi nhọ vương giới của anh cũng đủ để nhận hình phạt lấy lưỡi rồi. Tôi thấy anh đã rơi vào bước đường cùng rồi, nên mới bịa đặt ra lời nói dối hù dọa người khác này, muốn kéo dài thời gian, tìm cơ hội bỏ trốn chứ gì. Tôi nói cho anh biết, đừng hòng. Từ lúc anh bước vào cái cửa này thì chỉ có một kết cục duy nhất, đó là bị khiêng ra ngoài từng mảnh. Nếu đã như vậy, Long Điện tập kết. Thằng nhãi này đúng là đang giả vờ giả vịt, bày ra trò ảo thuật rẻ tiền, tưởng chúng tôi là trẻ con 3 tuổi dễ lừa sao? Không đúng, chuyện này không đúng. Lão Trần, làm sao vậy? Điên rồi sao? Thất tinh xuất hiện rồi. Trời sắp sập rồi. Thất tinh xuất thế rồi. Trời sắp sập rồi. Trời sắp sập rồi đó. Lão Trần, anh nhát gan quá đấy. Vậy mà lại bị thằng nhãi này dọa cho ngớ người ra. Thất tinh gì chứ? Sao tôi chưa từng nghe qua bao giờ? Vương giới Long Điện, uy năng thực sự của nó nằm ở chỗ bản chất nó là một thiết bị phát tín hiệu vệ tinh. Một khi kích hoạt, Thất tinh Long Điện thống ngự Hoa Hạ sẽ lập tức tập hợp. Mỗi lần phát tín hiệu thành công, trên bầu trời phương Bắc sẽ có một ngôi sao tỏa sáng. Thất tinh Long Điện này tôi đã từng nghe qua, đó là 7 vị trấn thủ mạnh nhất kinh đô Hoa Hạ, chỉ chịu sự quản lý của chủ nhân Long Điện. Thế nhưng hàng trăm năm nay chưa từng thấy cảnh tượng thất tinh hội tụ. 1 sao hiện, binh đao ngừng. 2 sao hiện, nghịch tặc diệt. 3 sao hiện, tứ hải động. 4 sao hiện, bát phương kiếp. 5 sao hiện, khói lửa nổi. 6 sao hiện, trời đất chuyển. 7 sao hiện, chư thần sợ. Này thất tinh đều xuất hiện. Đây là biểu tượng của thiên uy đang thịnh nộ. Xong đời rồi, chúng ta xong đời thật rồi. Y thánh ở trên cao, tiểu nhân mạo phạm thiên uy, tội không thể tha. Bây giờ quy phục tuy đã muộn, nhưng vẫn còn biết thức thời hơn đám người đi ngược lại đạo lý này. Lão Trần, anh dập đầu làm cái gì thế? Nếu hắn là y thánh thì tôi chính là tổ tông của y thánh. Chỉ bằng câu nói đại nghịch bất đạo này của anh, nhà họ Lý của các người đáng bị chu di cửu tộc. Tôi khinh. Chỉ anh mà cũng muốn chu di cửu tộc nhà họ Lý sao? Tôi thấy phải là tôi diệt sạch cả nhà các người mới đúng chứ. Dẫu sao sổ hộ khẩu của các người cũng chỉ có 1 trang. Tôi ra tay cực kỳ gọn lẹ. Quản gia, có mặt. Anh đi điều tra xem, hiện tại trên bầu trời phía Bắc, thất tinh đang treo cao. Vừa rồi tôi đã lén quan sát, hôm nay tròn Bắc đầu quả thực có dị tượng, quá mức rực rỡ. Tại sao lại như vậy? Từ Thiếu, không cần hoảng sợ.
Đây chỉ là hiện tượng tự nhiên mà thôi. Tôi hiểu rồi. Mọi người đừng hoảng. Tên Vương Ba này là một kẻ lừa đảo. Tôi cuối cùng đã hiểu tại sao hắn cứ trì hoãn thời gian. Thật ra hắn đang đợi thời khắc thất tinh tỏa sáng. Từ thiếu, ý của anh là sao? Bây giờ là thời đại thông tin, dự báo thời tiết chuẩn xác lắm. Tên nhãi này chắc chắn đã biết trước hôm nay sẽ xuất hiện thời khắc thất tinh tỏa sáng, cho nên mới liên tục trì hoãn thời gian, để lấy cớ này mà dọa nạt mọi người. Lời nói dối đã bị vạch trần rồi. Vương Ba, anh giả mạo vương giới, mạo danh y thánh, vượt quá bổn phận phạm thượng, mạo phạm thế gia. Anh còn lạm sát người vô tội, chống lại sự thẩm phán. Từng tội danh một đều đủ để kết án tử hình anh. Đáng tiếc anh chỉ có một mạng. Nếu không tôi nhất định sẽ khiến anh nếm trải 10 loại đại hình. Người đâu, bắt lấy Vương Ba cho tôi. Phế tay chân, lấy ra lấy gân, xử trảm thị chúng. Tôi muốn cho chúng biết kết cục khi đối đầu với nhà họ Từ của tôi. Nhà họ Từ các người gan to bằng trời. Thất tinh Long Điện, Thiên Cơ, Tổng đốc Đông Hải. Tổng đốc Đông Hải, Thiên Cơ. Thất tinh Long Điện, trấn thủ Nam Cương. Thiên Toàn, trấn thủ Nam Cương. Thiên Toàn. Thất tinh Long Điện, nguyên soái Bắc Cảnh Thiên Su. Thất tinh Long Điện, thiên tài võ thuật Giao Quang. Thất tinh Long Điện, thống lĩnh Tây Nhung. Thiên Quyền, thống lĩnh Tây Nhung. Thiên Quyền. Thất tinh Long Điện, Dược Vương Cốc chủ Khai Dương. Dược Vương Cốc chủ Khai Dương. Thất tinh Long Điện, thủ phú Hoa Hạ Ngọc Hành. Thất tinh Long Điện cùng bái thần chủ, tham kiến y thánh Vương Ba. Đứng lên đi. Vương Ba này thực sự là y thánh, chủ nhân của Long Điện. Điều này sao có thể chứ? Hắn chẳng phải là con nuôi nhà họ Lạc sao? Hắn chẳng phải là kẻ mồ côi sao? Thất tinh tụ hội sao có thể là giả được? Chúng ta bị tên nhãi con nhà họ Từ này hại thảm rồi. Vậy bây giờ nhận thua còn kịp không? Không kịp nữa rồi. Thiên uy giận dữ, thiên phạt cuồn cuộn ập tới. Vừa nãy tất cả chúng ta đều đã ký tên vào cuộn trục chu ta. Hình phạt vì tội vượt quá bổn phận đã được đóng đinh lên bảng. Mạng của chúng ta không giữ nổi nữa rồi. Chỉ mong y thánh đại nhân có thể nương tay, đừng chút giận lên người nhà của chúng ta là được. Không thể nào. Anh nhất định không phải là y thánh. Nếu anh là y thánh, sao có thể cam chịu ở nhà họ Lạc nhiều năm như vậy, làm một đứa con nuôi tầm thường? Khi tôi mới chào đời không lâu, cha tôi đã vì nước hy sinh. Trước lúc lâm chung đã giao phó tôi cho võ thánh. Võ thánh nuôi nấng tôi khôn lớn, thay tôi bảo vệ vương giới nhiều năm. Thế nhưng khi tôi vừa sắp đến ngày đăng cơ kế vị, nhà họ Từ ở Vân Kinh đã tập hợp đám tiểu nhân phát động tập kích. Võ thánh vì muốn bảo vệ tôi đã chiến đấu đến ra đi. Bản thân tôi cũng trọng thương, bị chúng ném vào vô gian luyện ngục. Đây vốn dĩ là sự thật không thể chối cãi. Vậy mà các người dù đối mặt với sự thật vẫn cứ đứng về phía kẻ có quyền có thế. Các người uổng danh thế gia Vân Kinh, đổi trắng thay đen, lộng hành vô pháp, uổng công ở tầng lớp thượng lưu Vân Kinh hưởng lạc bao năm qua. Đây chính là sự bất công lớn nhất. Đã là như vậy, tôi phải thay trời hành đạo, sửa chữa sai lầm này. Thiên Su, nghe lệnh, thuộc hạ có mặt. Tôi với danh nghĩa điện chủ Long Điện, y thánh Hoa Hạ, lệnh cho anh dẫn theo thất tinh Long Điện thanh trừng tất cả gia tộc tại đây. Chỉ cần một kẻ chạy thoát, tôi sẽ lấy anh hỏi tội. Thuộc hạ tuân lệnh. Điện chủ đại nhân, điện chủ đại nhân khai ân. Anh còn lời chăn chối nào không? Điện chủ đại nhân, lão nô già cả lú lẫn, không nhận ra tiên nhân, lại làm chuyện ngu xuẩn, tội không thể tha. Nay đã không còn mặt mũi sống trên đời này nữa, chỉ muốn dùng cái mạng già này để đổi lấy sự sống cho cả nhà họ Trần. Xin điện chủ đại nhân khai ân. Nhà họ Trần ai phẩm hạnh đoan chính, hành vi trong sạch, có thể giữ lại tính mạng. Tạ ơn điện chủ đại nhân khai ân. Tôi nghe lời gièm pha bắt đầu từ 3 năm trước, đã sai lại càng sai. Rõ ràng biết những chuyện xấu đám súc sinh này làm, tôi lại đi dọn dẹp hậu quả cho chúng. Tôi cứ tưởng mình đã bám được vào chỗ dựa vững chắc, dần dần tôi đã đánh mất nhân tính. Hôm nay tôi xin nhận tội chịu phạt, nhưng con cháu trong nhà tôi hoàn toàn không biết gì về những việc tôi đã làm. Mong điện chủ minh xét. Tôi không giống anh, tôi tự khắc sẽ công bằng chấp pháp. Tạ ơn điện chủ. Đồ khốn kiếp, tôi sẽ đợi anh dưới suối vàng. Lý gia chủ, hai nhà Tôn Trần đều đã làm gương cho anh rồi. Anh không biết mình nên làm gì sao? Vừa rồi khi bọn chúng muốn lấy mạng tôi, anh là người gào thét hung hăng nhất. Lúc tôi làm rõ thân phận, anh là người chất vấn dữ dội nhất. Bây giờ thì câm rồi sao?
Lý gia chủ ra đi không hối cải. Cả nhà không được tha. Nhà họ Tống ở Vân Kinh nguyện nhận tội chịu phạt. Mong điện chủ nương tay, tha mạng cho người nhà tôi. Nhà chúng ta xin chịu tội. Chuyện 3 năm trước, tôi nguyện khai báo tất cả những việc xấu nhà họ Từ làm trong 3 năm qua. Trong tay tôi cũng có bằng chứng. Xin điện chủ nương tay cho. Nhà họ Dương nguyện dốc hết tài sản, chỉ xin được chuộc tội. Xin điện chủ tha mạng. Chúng tôi xin nhận tội. Từ Hạo, đến lượt anh rồi. Anh không thể lấy mạng tôi. Anh càng không thể hủy diệt nhà họ Từ. Đó là gia tộc lớn nhất Vân Kinh. Sau khi nhà họ Từ sụp đổ, kinh tế Vân Kinh chắc chắn sẽ sụp đổ. Cha tôi sẽ không tha cho anh đâu. Tôi lại rất muốn biết cha anh sẽ không tha cho tôi thế nào đây. Tôi là con trai độc nhất của nhà họ Từ. Nếu cha biết tôi bị anh lấy mạng, ông ấy nhất định sẽ dốc toàn lực để báo thù. Đến lúc đó, với tiềm lực của nhà họ Từ, thiên hạ tất sẽ đại loạn. Anh không thể lấy mạng tôi. Vậy lúc anh xuống địa ngục, phiền anh nhắn giúp tôi một câu với cha anh, bảo ông ta hãy đầu thai vào súc sinh đạo mà thu tâm hối cải. Cha tôi đã thất tinh long điện tiễn hắn đi gặp cha hắn. Không được. Em đang ở đâu đây? Người của nhà họ Từ có làm gì hại đến anh không? Cứ yên tâm đi, nhà họ Từ đã bị tiêu diệt, mọi chuyện đã kết thúc rồi. Em luôn muốn cứu anh, nên đã cưỡng ép vận công, muốn bản thân nhanh chóng trưởng thành. Nhưng công pháp nhà họ Lạc vốn nổi tiếng là âm hàn, cho nên em bị âm khí không ngừng phản vệ. Xin lỗi em, là anh đã không chăm sóc tốt cho em. Đừng nói những lời này, vì anh, em đều cam tâm. Khu hồn châm của anh, Chí Dương Chí Cương, có thể áp chế âm khí của em. Vừa rồi anh đã giúp em bình ổn nội tức một chút. Tuy nhiên, đây cũng không phải là cách vẹn toàn. Chỉ còn một cách. Cách gì? Chuyện này nói ra, e là em khó lòng chấp nhận. Chỉ cần có thể giúp em nhanh chóng khỏe lại, báo thù giúp anh, dù phải ra đi em cũng cam lòng. Cách gì? Anh nói cho em biết. Âm dương điều hòa. Âm dương điều hòa sao? Ý của anh là phải làm chuyện đó với em? Không phải. Chuyện này không vội nhất thời. Hơn nữa vết thương của em, nếu từ từ chữa trị, cũng sẽ khỏi hẳn thôi. Anh và em vốn đã là vợ chồng, thân xác của em cũng sớm nên trao cho anh. Thành rồi. Khu hồn châm Chí Cương Chí Dương, công pháp nhà họ Lạc Chí Âm Chí Nhu, hai thứ vừa vặn điều hòa. Nay công pháp của tôi đã đại thành, không còn bị giới hạn bởi tam châm nữa. Nhà họ Thẩm đến một người, tôi lấy mạng một người, đến hai người tôi lấy mạng cả đôi. Ai? Đây là oan hồn sao? Cô là oan hồn không đi đầu thai, chạy tới chỗ tôi làm gì? Khi còn sống, tôi bị hãm hại đủ đường, mang nỗi oan khuất mà ra đi, bị kẻ khác dùng cấm thuật đóng đinh vào trong tường, vĩnh viễn không được luân hồi. Xin tiên nhân hãy minh oan cho tôi. Tôi không phải tiên nhân gì cả, cô tìm nhầm người rồi. Anh đã có thể nhìn thấy tôi, lại còn có thể trò chuyện cùng tôi. Anh không phải tiên nhân thì là ai? Tôi đã bị nhốt ở đây suốt 2 năm ròng, sắp sửa hồn phi phách tán rồi. Xin tiên nhân hãy cứu tôi. Tôi thậm chí còn không biết thi thể của cô ở đâu, ra đi như thế nào. Làm sao tôi cứu cô? Thi thể của tôi ở rất gần đây. Anh chỉ cần chú ý tiêu đề tin tức ngày mai, nhìn là biết ngay chúng ta có kẻ thù chung. Xin tiên nhân hãy cứu tôi. Thần châm đại thành, trên có thể cảm ứng thiên nhân, dưới có thể xua quỷ thông linh. Quả nhiên, thế giới mà tôi nhìn thấy hiện tại đã khác xa với người phàm rồi. Nữ quỷ kêu oan. Chuyện này cũng có chút thú vị. Quý vị,
Thẩm mỗ bất tài. Có vài lời muốn nói rõ với mọi người trước khi yến tiệc bắt đầu. Con trai tôi, Thẩm Long, 2 ngày trước đã gặp chuyện không may. Quý vị đều biết, Thẩm Long là đứa con duy nhất của nhà họ Thẩm chúng tôi. Nó ra đi rồi, nhà họ Thẩm chúng tôi coi như tuyệt tự. Cho nên Thẩm Trường Châu tôi lập lời thề ở đây, phải không đội trời chung với kẻ sát nhân. Nếu quý vị vẫn còn niệm tình cũ với nhà họ Thẩm, thì lúc Thẩm mỗ báo thù, mong có thể giúp đỡ một tay. Nhà họ Thẩm chúng tôi nhất định sẽ hậu tạ. Xin Thẩm gia chủ hãy yên tâm, chỉ cần gia chủ lên tiếng, chúng tôi nhất định sẽ vào dầu sôi lửa bỏng, không từ nan. Đúng vậy, những kẻ ác độc này ai cũng có thể lấy mạng, chúng tôi sao có thể dung thứ cho hắn. Chỉ không biết là kẻ nào to gan như vậy, dám hại Thẩm thiếu gia chầu trời. Kẻ đó chính là kẻ sát hại cha tôi, Lạc Kiêu Long, 3 năm trước. Vương Ba, Lạc Minh Ngọc. Những lời Vương Ba nói quả nhiên không sai. Loại tiểu nhân hèn hạ như cô đúng là không bao giờ thay đổi bản tính, sao lại quên mất cô được chứ? Không chỉ Vương Ba, tại đây còn có một người nữa thông đồng với Vương Ba. Người này chính là em gái ruột của tôi, con gái thứ nhà họ Lạc, Lạc Thu Nhan. Cái gì? Lạc Thu Nhan? Sao có thể như vậy được? Chẳng phải nhà họ Lạc có thù với Vương Ba sao? Không thể tin được. Con gái thứ nhà họ Lạc mà cũng có thể làm ra chuyện ăn cây táo rào cây sung, trái với luân thường đạo lý thế này sao? Quý vị, cho dù là 3 năm trước hay là hôm nay, họ nói Vương Ba lấy mạng người đều là lời nói không căn cứ, hoàn toàn không có bằng chứng xác thực. Trái lại, chính tôi có trong tay rất nhiều bằng chứng có thể chứng minh họ không chỉ vu khống Vương Ba, mà còn thông đồng làm bậy, cấu kết với nhau, gây rối Vân Kinh. Nói nhảm, ai mà chẳng biết cô đã đính hôn từ nhỏ với Vương Ba. Tất nhiên, cô phải nói đỡ cho người đàn ông của mình rồi. Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, chính là nói hai người đấy. Còn tiện nhân, quả là một đôi cẩu nam nữ. Chẳng trách được. Đàn bà mà, chỉ cần bị mê hoặc đến mụ mẫm đầu óc, thì dù gã đàn ông kia có là súc sinh, cô ta cũng sẽ cam tâm tình nguyện theo hắn. Mồm miệng sạch sẽ chút đi. Chỉ bằng mấy câu nói đó của anh, nhà họ Lạc tôi ngay bây giờ có thể khiến anh bị xóa sổ khỏi thế gian này. Nực cười, cô lấy tư cách gì đại diện cho nhà họ Lạc? Cô tưởng dùng uy hiếp là tôi sẽ nhường lại vị trí gia chủ cho cô sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Dù tôi có đồng ý, cô cũng phải hỏi xem những người khác trong nhà họ Lạc họ có đồng ý hay không. Tôi không đồng ý. Đại tiểu thư mới là người thừa kế duy nhất của nhà họ Lạc, Lạc Thu Nhan. Cô ăn cây táo rào cây sung, không xứng làm gia chủ. Lạc Thu Nhan, cút khỏi nhà họ Lạc, cút khỏi nhà họ Lạc. Làm chó thì phải có giác ngộ của loài chó. Thứ nhất, không được học cách nói tiếng người. Thứ hai, không được lên bàn ăn cơm. Lũ các người, cái loại ỷ thế hiếp người, còn dám nói năng sằng bậy, tôi sẽ khiến cả đời này các người không nói được lời nào nữa. Tôi thấy hôm nay anh muốn ra đi rồi. Thu Nhan, đừng lãng phí lời nói với bọn chúng. Những kẻ này dù có biết sự thật, cũng chẳng có lấy một người đứng ra nói một câu công đạo. Trong lòng bọn chúng chẳng có khái niệm công bằng công chính nào cả, chỉ có quyền thế mà thôi. Đây là 3 ngày trước, có người đồng lòng ký tên vào cuộn trục muốn lấy mạng tôi. Nếu tại đây có ai không phục, cứ lên đây thanh toán từng người với tôi sẽ tiến các người đi gặp lũ súc sinh kia. Vương Ba, gan anh lớn thật đấy. Lấy mạng con trai tôi trước, đại náo yến tiệc đằng long sau. Hôm nay tôi nhất định sẽ lấy da lấy gân anh, tế máu cho con trai tôi. Thử xem. Vương Ba, tôi biết anh đã luyện được khu hồn châm, có chút thủ đoạn. Thế nhưng anh thực sự cho rằng dựa vào chút sức mạnh thô bạo này là có thể lay chuyển được giới thương nghiệp Vân Kinh hùng mạnh của tôi sao? Hai nhà Thẩm Lạc tại Vân Kinh cắm rễ đã lâu, nội lực thâm hậu không phải thứ anh có thể tưởng tượng. Quá nửa giới thương nghiệp Vân Kinh đều chỉ tuân lệnh hai nhà chúng tôi. Nay hai nhà chúng tôi liên thủ, thực lực càng không thể đong đếm. Chỉ bằng mình anh thì ứng phó thế nào đây? Vương Ba, anh làm chó cho nhà họ Lạc bao nhiêu năm qua, chẳng lẽ Lạc Kiêu Long chưa dạy anh sao? Chỉ có vũ lực trong cái xã hội này
chẳng thể lên được mặt bàn, chỉ có thể ở hạng bét. Anh chẳng qua chỉ muốn nói, có được quyền lực là có thể một tay che trời. Nhưng trong mắt tôi, những thứ anh coi là đặc quyền vặt vãnh kia, khi đối mặt với cường quyền thực sự, cũng chỉ như đám gà đất chó xanh. Trong phút chốc, liền sẽ tan thành mây khói. Thật là phô trương thanh thế. Vương Ba, 3 năm tù tội này đã dạy cho anh cách chỉ biết đứng đây khoác lác sao? Thẩm lão gia tử, cái vẻ ra vẻ ta đây này của hắn, vài ngày trước tôi đã được lĩnh giáo qua rồi, thực sự buồn nôn. Không cần nói nhảm với hắn nữa, bây giờ hãy liên kết các gia tộc có mặt tại đây, tuyên án xử tội hắn, hành quyết tại chỗ. Thú vị đấy. Vân Kinh đúng là hết thuốc chữa rồi. Các người là đám thương nhân, quyền quý, không thông qua tuần bộ pháp ty mà đã có thể lạm dụng tư hình, thật là oai phong quá nhỉ. Chuyện đó là đương nhiên. 3 năm anh ở vô gian luyện ngục, bầu trời Vân Kinh đã sớm đổi khác rồi. Ngày nay, quy củ của các gia tộc chúng tôi chính là vương pháp, quyết định của các gia tộc chính là thánh chỉ. Nhưng cái bầu trời như vậy, tôi không thích. Không thích thì anh làm được gì nào? Thay trời, đổi một bầu trời mới. Thằng nhóc này khoác lác đến mức sắp phá vỡ cả bầu trời rồi phải không? Thôi đi, khéo ăn khéo nói thật đấy. Hết câu này đến câu khác, sao không đi làm nhà văn luôn đi? Chỉ dựa vào một mình anh mà muốn lật đổ thời đại, muốn xoay chuyển càn khôn sao? Hắn tưởng hắn là ai cơ chứ? Điện chủ Long Điện chắc. Em gái, trước đây tôi cứ tưởng cô tìm phải một con súc sinh, bây giờ xem ra hắn chính là một kẻ tâm thần rồi. Trước thì khoác lác, về y thuật của mình thì không nói, giờ lại dám khoác lác lớn như vậy giữa chốn đông người, để xem các người thu xếp thế nào. Không cần thu xếp nữa, trực tiếp thu dọn xác cho họ là được. Lạc Thu Nhan, đã từng có lúc hai nhà chúng ta đồng lòng hợp sức. Cô là người tôi nhìn lớn lên, tôi cũng coi như là bậc trưởng bối của cô. Hôm nay tôi hỏi cô lần cuối, cô thật sự vẫn muốn đứng về phía thằng nhóc không biết trời cao đất dày này sao? Hôm nay tôi đến chỉ có một mục đích, đó là kề vai sát cánh cùng Vương Ba. Bây giờ anh ấy muốn lật đổ bầu trời này, vậy thì tôi sẽ cùng anh ấy náo loạn đến cùng, náo loạn ra một càn khôn trong sáng. Được, đã cố chấp như vậy rồi thì đừng trách tôi không khách khí. Quý vị, mọi người đều nghe rõ rồi đấy. Vương Ba này đã gây ra bao oán hận ngút trời, giờ không cần do dự nữa. Hãy để tất cả tùy tùng, hộ vệ cùng đặc chiến nhân viên của chúng ta tập hợp tại hội trường này, bắt lấy đôi cẩu nam nữ này. Không cần đợi nữa, trong vòng 10 phút, tất cả gia tộc trong hội trường sẽ hoàn toàn sụp đổ. Vương Ba, việc thay trời đổi đất của anh chỉ là đứng đây tưởng tượng rồi khoác lác thôi sao? Tôi thật sự chưa từng thấy kẻ nào vô lý đến mức này, cảm giác như cả thế giới này đều xoay quanh cái miệng của anh vậy. Thất tinh nghe lạnh, trong danh sách yến tiệc Đằng Long, tất cả các gia tộc trong vòng 10 phút không chừa lại một ai. Bây giờ anh mới gọi người, không thấy hơi muộn sao? Các gia tộc có mặt ở đây, lực lượng hộ vệ, binh sĩ riêng, sát thủ, chưa đầy nửa tiếng nữa đều sẽ tới nơi. Chờ đồng bọn của anh tới, sợ rằng anh đã sớm thành một bãi thịt nát rồi. Tôi đã nói, trong vòng 10 phút, các người đều sẽ diệt vong. Mọi người đừng nghe hắn, liên lạc ngay đi. Trong vòng nửa tiếng, tôi muốn thấy đầu của thằng nhãi này treo trên tháp Trung Vân Kinh để thị chúng. Tính toán xong rồi, nếu muốn tấn công toàn bộ sản nghiệp các thế gia, cần tiêu tốn 10% tài sản của công ty. Có vẻ không nhiều, nhưng thực tế lại là một con số thiên văn. Nhìn ra toàn cầu, vẫn chưa có ai từng chơi lớn đến thế. Chủ tịch, thực sự muốn làm vậy sao? Y thánh có lệnh, sao dám không tuân? Đúng rồi, tạm thời đừng động vào nhà họ Lạc, nhưng phải thông báo cho họ. Nếu có kẻ nào cứng đầu không đổi, cứ khăng khăng theo phe Lạc Minh Ngọc, từ nay về sau, đoạn tuyệt đường sống. Dám quấy rầy tư lệnh tuần bộ tôi đang tắm nắng, tôi thấy mấy người các người không muốn sống nữa rồi. Tiểu nhân không biết là sứ giả Long Điện Giá Lâm, không đón tiếp từ xa, xin hãy thứ lỗi. Đừng nói nhảm, triệu tập tất cả thuộc hạ của anh đi theo chúng tôi. Tiểu nhân ngu muội, không biết phải đi đâu. Xin đại nhân chỉ thị, phụng lệnh điện chủ Long Điện. Các gia tộc ở Vân Kinh coi thường thiên đạo, mất hết nhân luân, chiếm cứ Vân Kinh, gây họa bốn phương. Trong 10 phút, tịch thu gia sản, tất cả đều trị tội. Rõ.
Tuân lệnh. Mail was translated and narrated by M Media. Trên con phố này, tất cả tập đoàn Thế Gia Vân Kinh đồng loạt niêm phong, tất cả nhân viên đều bị bắt giữ, không được làm phiền người dân thường. Rõ. Ra tay. Lại tới một đám chán sống. Binh vương đặc chiến. Đáng tạp nham. Không chịu nổi một đòn. Thật không đã tay. Bác sĩ, mở cửa mau. Bác sĩ, mở cửa. Bác sĩ, cứu chúng tôi với. Chúng tôi bị phục kích. Các người là lính đánh thuê của Thế Gia Vân Kinh, phải không? Chúng tôi là binh vương của nhà họ Thẩm. Cứu anh em của tôi. Chúng tôi có nhiều tiền. Xin lỗi nhé. Dược vương cốc chủ, khai dương có lạnh. Kể từ hôm nay, trên lãnh thổ Hoa Hạ, tất cả ngành y tế không được phục vụ cho thành viên và những người liên quan đến Thế Gia Vân Kinh. Tôi khuyên các người đây nên giữ lại chút sức lực, tìm chỗ nào đó nằm xuống, phó mặc cho số phận đi. Bác sĩ. Bác sĩ ơi. Phương Ba, 10 phút đã trôi qua rồi. Không phải anh nói khiến tất cả chúng tôi phải diệt vong sao? Tại sao bây giờ tôi lại chẳng cảm thấy gì cả? Đây là sự tĩnh lặng trước khi cơn bão ập đến. Mau gọi người cho tôi. Nhanh lên, hành động đi chứ. Không xong rồi. Xảy ra chuyện lớn rồi. Gia chủ, chuyện gì mà hốt hoảng như vậy? Hàng chục đặc chiến binh vương mà nhà chúng ta tập hợp đang trên đường đi đã bị những kẻ lạ mặt truy kích, thương vong quá nửa. Đối phương bao nhiêu người? 100 người. Một người. Cái gì? Một người mà tập kích hàng chục đặc chiến binh vương của tôi? Làm sao có thể? Hơn nữa, tất cả bệnh viện ở Vân Kinh đều không chịu tiếp nhận người bị thương của chúng ta. Nói đó là lệnh của Long Điện. Bây giờ số người thương vong vẫn đang tăng lên. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Không gì là không thể. Đó chỉ mới là bắt đầu thôi. Alo, người của chúng ta khi nào mới đến? Lão gia, anh vẫn nên nhanh chóng quay về một chuyến đi. Công ty bị thế lực lạ mặt nhắm vào, sắp phá sản rồi. Hơn nữa không biết kẻ nào tung tin đồn này ra. Người của chúng ta đều bỏ chạy hết rồi. Cái gì? Anh nói cái gì? Cái gì? Anh nói lại lần nữa xem. Tổng giám đốc, toàn bộ sản nghiệp trong thành phố của chúng ta đều bị niêm phong trong vòng 10 phút. Người cũng bị bắt rồi. Công ty giờ chỉ còn là cái vỏ rỗng. Tôi cũng phải chạy thôi. Anh đứng lại đó cho tôi. Xong rồi, tiêu tùng hết rồi. Phải làm sao đây? Minh Ngọc, cô còn cách nào không? Đừng vội. Tiền bối đừng vội. Tôi vẫn còn cách. Nhà họ Lạc chúng ta võ học truyền đời. Trong gia tộc, ai nấy đều là cao thủ luyện võ. Tôi vẫn còn người. Tôi còn có thể gọi thêm người. Nhanh chóng tập hợp nhân lực đến yến tiệc Đằng Long chi viện. Cô là Lạc Minh Ngọc phải không? Là tôi. Đừng nói nhảm, nhanh lên. Long Điện có lệnh. Kể từ hôm nay, gia chủ nhà họ Lạc chỉ có một người. Đó chính là Lạc Thu Nhan. Lạc Minh Ngọc và những người nhà họ Lạc tham gia yến tiệc Đằng Long lần này đều bị trục xuất khỏi gia môn, vĩnh viễn không được quay trở về. Đại tiểu thư, xin lỗi, chỉ có thể trách cô đã đắc tội người không nên đắc tội. Thẩm gia chủ. Gia chủ, chúng ta phải làm sao đây? Anh hãy cho một ý kiến đi. Đừng hoảng loạn, tất cả im lặng cho tôi. Chúng ta bây giờ đã không còn đường lui rồi. Gia tộc diệt vong, người mất tiền tan. Tất cả những điều này đều là vì Vương Ba, vì cái tên súc sinh này gây ra. Đây chẳng phải là do các người tự chuốc lấy sao? Tôi bây giờ, bất kể hắn có bao nhiêu quyền thế, cũng bất kể hắn có thâm sâu khó lường đến đâu, ngay tại đây, ngay lúc này, hắn chỉ có một mình. Còn chúng ta, hàng chục người, hàng trăm người. Cho dù hắn có biết phi châm thì cũng đâm trúng được mấy người. Chỉ cần chúng ta lấy mạng được hắn thì vẫn còn một tia hy vọng. Nếu cứ chờ đợi viện binh của hắn đến thì chúng ta sẽ mất không có chỗ chôn thân. Còn ngẩn người ra đó làm gì? Làm sao bây giờ? Chẳng lẽ lần này thực sự phải liều mạng sao? Bây giờ chúng ta cái gì cũng không còn nữa. Nếu không liều một phen, sau này cho dù có sống cũng sẽ sống không bằng mất. Đúng, liều thôi. Cho dù ra đi cũng phải kéo tên họ Vương kia đệm lưng. Đúng, lấy mạng hắn. Vương Ba, lần này anh ra đi chắc rồi. Xem anh còn làm được gì. Dừng tay. Kẻ nào dám động đậy, xử bắn tại chỗ.
Thị trưởng Lưu, anh đã tới rồi. Ở đây có bạo đồ, quấy nhiễu yến tiệc Đằng Long. Chúng tôi đang tìm cách chế phục hắn, giao cho pháp luật xử lý. Vậy sao? Nói như vậy là anh đang công tâm chấp pháp. Đó là điều đương nhiên. Cái tên Vương Ba này là một kẻ vượt ngục lấy mạng người. Chính vì mê hoặc nhị tiểu thư nhà họ Lạc mới có thể nghênh ngang đến hội trường. Vừa rồi, hắn còn buông lời cuồng vọng, nói hắn muốn dùng sức của một mình tiêu diệt toàn bộ thế gia Vân Kinh của chúng ta. Hành vi này của hắn hoàn toàn không coi anh ra gì, cũng không coi chính quyền thành phố ra gì. Đúng vậy thị trưởng Lưu, đây căn bản chính là không coi ông ra gì. Không, chuyện này, nói như vậy, tôi nên cảm ơn anh đã quên mình vì an ninh của Vân Kinh. Thị trưởng Lưu, đủ rồi. Anh thực sự nghĩ rằng tôi chẳng biết gì sao? Tôi hỏi anh, rốt cuộc là kẻ nào khi không hề có chứng cứ đã khép tội cho người vô tội? Là kẻ nào xúi giục các đại gia tộc vây đánh một kẻ The film was thân cô thế cô? translated and narrated by Là kẻ nào media. nói rằng quy tắc của các đại gia tộc chính là luật pháp của Vân Kinh? Quyết định của các đại gia tộc chính là trời của Vân Kinh. Lũ hề nhảy nhót, kẻ vô liêm sỉ. Anh tự coi mình là hoàng đế ngầm rồi sao? Đúng là vô pháp vô thiên. Thị trưởng Lưu, anh hiểu lầm rồi. Tôi hỏi lại anh, nếu người đứng trên đó hôm nay không phải là Vương Ba, mà là một bách tính bình thường, không một kỹ nghệ trong tay, cũng không chút chuẩn bị gì, có phải các người cũng sẽ tùy ý ngược sát, coi mạng người như cỏ rác? Thị trưởng Lưu, anh chính nghĩa, anh thanh cao, nhưng anh đừng quên, kinh tế Vân Kinh này rốt cuộc là ai đang chống đỡ? Anh thực sự muốn vì Vương Ba, một kẻ dưới đáy xã hội này, mà đối đầu với các thế gia Vân Kinh chúng tôi sao? Anh thử nghĩ xem, như vậy có đáng không? Anh đang đe dọa tôi. Chỉ là sự thật thôi. Thân xác và danh tiếng của các người rồi sẽ tan biến, chẳng thể ngăn được dòng sông vạn cổ trôi đi. Không có các người, kinh tế Vân Kinh sẽ không hề lay chuyển. Nói bậy. Lần tiêu diệt các người này, Long Điện chỉ dùng chưa đầy 10% tài sản, huy động chỉ hơn chục người. Các người tự xưng là Liên minh Thế gia Vân Kinh, mà lại dễ dàng sụp đổ đến thế. Anh đang nói gì vậy? Các người chẳng là cái thá gì cả. Không có các người cũng chẳng sao hết. Sau khi các người diệt vong, Long Điện sẽ lập tức tiếp quản toàn bộ sản nghiệp của các người. Chỉ cần khẽ động ngón tay, Vân Kinh sẽ lập tức khôi phục phồn vinh. Những thứ các người từng sở hữu trước đây, ngành công nghiệp đen, quy tắc ngầm, bất công, áp bức, tất cả đều sẽ không còn tồn tại, nằm mơ giữa ban ngày. Anh tưởng anh là ai chứ? Đã nói đến nước này rồi, anh vẫn không dám thừa nhận tôi là ai sao? Tôi, Điện chủ Long Điện, Y Thánh, Vương Ba. Thất tinh Long Điện đã tới. Sứ giả Liên Kiều, bái kiến điện chủ. Xin bái kiến điện chủ. Không cần đâu. Đứng lên đi. Xong rồi. Tất cả xong rồi. Tôi cùng dưới một mái nhà với hắn hơn 20 năm. Vậy mà không hề biết hắn chính là điện chủ Long Điện. Tất cả xong rồi. Là các người ép tôi. Là các người ép tôi đó. Toàn tộc nhà họ Thẩm kể từ giây phút này nguyện quy thuận phủ tang, cầu xin Thượng Hoàng đại nhân cứu giúp. Thượng Hoàng. Thượng Hoàng đại nhân, anh đã tới. Thẩm Trường Châu nguyện dâng toàn bộ tài sản nhà họ Thẩm. The film was Xin Thượng Hoàng đại nhân translated cứu tôi một and mạng. narrated by media. Tài sản, toàn bộ tài sản nhà họ Thẩm các người đã bị tịch thu xung công, chỉ còn lại cái vỏ rỗng. Đứng dậy đi. Không, thứ tôi muốn không phải là tài sản gì cả. Thứ tôi muốn chỉ là một cái cớ để khai chiến với Hoa Hạ mà thôi. Anh Thẩm, anh làm rất tốt. Anh đã cho tôi cái cớ này. Dẫn sói vào nhà, bán nước cầu vinh. Thẩm Trường Châu, ông rốt cuộc có còn chút liêm sỉ nào không? Anh Thẩm chẳng qua là biết thời thế mà thôi. Tôi khuyên các vị đang ngồi đây cũng nên học tập anh Thẩm, để tránh cho Vân Kinh lầm than. Phủ tang nhỏ bé, hàng trăm năm nay vẫn luôn dòng ngó Hoa Hạ. Người Hoa Hạ không gây chuyện, nhưng cũng không sợ chuyện. Lần này các người dám đến xâm phạm Hoa Hạ, chúng tôi sẽ dốc toàn lực trong một trận chiến, thề khiến các người vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Các người thực sự cho rằng
Phù Tăng đối với trận chiến lần này không có chuẩn bị gì sao? Tôi cùng nước Tây đã ký kết liên minh quân sự. Phù Tăng gặp chuyện, quân đội nước Tây sẽ lập tức đổ bộ xuống Vân Kinh. Điện chủ, Phù Tăng không đáng sợ, nhưng nếu đối đầu với liên quân hai nước, Vân Kinh e là sẽ gặp tai ương. Không chỉ vậy, ngay lúc này đây, liên quân nước tôi và nước Tây đang vượt đại dương, tiến thẳng tới vùng duyên hải Hoa Hạ. Thực lực nước Tây đứng đầu toàn cầu. Các người có thể chịu đựng sự giận dữ của họ không? Vương Ba, xem ra người thắng cuộc cuối cùng giữa tôi và anh chắc chắn phải là tôi rồi. Cái gọi là chiến thắng đổi lại bằng việc bán đứng quốc gia và dân tộc, anh cảm thấy rất vinh quang sao? Tôi không quản được nhiều như vậy. Xã hội ngày nay, kẻ thắng làm vua, bỏ bao tâm huyết suốt bao nhiêu năm, chính là đợi giây phút này. Thẩm Trường Châu, ý của anh là anh đã sớm bán đứng Hoa Hạ, thân thuộc với Phù Tăng thì đã sao? Năm đó chính là tôi dùng khu hồn châm cố tình khơi mào mâu thuẫn giữa hai nhà Từ Lạc, mục đích chính là để trừ khử võ thánh Lạc Kiêu Long. Bởi vì chỉ có như vậy, nhà họ Lạc mới suy yếu, Long Điện mới trống rỗng, Phù Tăng mới có thể thâm nhập vào Hoa Hạ. Nói như vậy, tôi còn phải cảm ơn Lạc Minh Ngọc. Nếu không phải người đàn bà ngốc nghếch này một lòng chỉ nghĩ đến việc theo đuổi lợi quyền, khiến nhà họ Lạc dần dần suy tàn, có lẽ tôi thật sự không còn cơ hội để ẩn mình đến tận hôm nay, đạt được sự bùng nổ như hiện tại. Không sai, tôi và anh Thẩm phối hợp vô cùng ăn ý. Nếu không nhờ nền tảng tình báo suốt 3 năm qua, thì hôm nay tôi cũng không dám dẫn dắt hạm đội liên minh tấn công Hoa Hạ. Anh Thẩm đã lập công lớn cho đế quốc, đợi đến ngày đại sự thành công, nhất định sẽ trọng thưởng. Đa tạ ân điển của Thượng Hoàng. Lạc Minh Ngọc, cô có muốn nhìn xem cô đang hợp tác với hạng xúc sinh nào không? Cô hãy nhìn lại những gì cô đã làm trong suốt những năm qua. Tôi không biết. Tôi không biết mà. Đáng tiếc, anh đã tính toán mọi nước nhưng lại không tính đến sự tồn tại của tôi. Phải, tôi đã đánh giá thấp anh. Nhưng đã sao nào? 3 năm qua, lượng tình báo tôi chuyển cho Phù Tăng đủ để hạm đội liên minh tiến thẳng vào trong, thôn tính toàn bộ Hoa Hạ. Cho dù anh có là điện chủ Long Điện thì sao? Long Điện cũng không dám đối đầu với hạm đội liên minh. Hạm đội liên minh, Long Điện có gì phải sợ? Điện chủ, xin hãy hạ lệnh. Long Điện chúng ta với đội ngũ bảo vệ bốn phương sẽ lập tức triệu tập 3 quân hải lục không tử chiến cùng hạm đội liên minh. Dù cho có phải phơi thây nơi chiến trường, cũng vạn lần không từ nan. Xin điện chủ hạ lệnh. Tôi nguyện dẫn dắt tất cả danh gia vọng tộc của Hoa Hạ, dốc hết tài sản để hỗ trợ đại quân. Xin điện chủ hạ lệnh. Dược Vương Cốc nguyện dẫn theo y giả thiên hạ, cùng quân đội xuất chinh, chung tay chống giặc ngoại xâm. Xin điện chủ hạ lệnh. Giao Quang nguyện vung thanh kiếm xanh giữa muôn quân, lấy thủ cấp của Thượng Hoàng Phù Tăng. Xin điện chủ hạ lệnh. Liên Kiều nguyện dẫn theo các sứ giả Long Điện chống lại kẻ thù. Xin điện chủ hạ lệnh. Chỉ cần điện chủ ra lệnh một tiếng, chính quyền Vân Kinh, đội vệ binh, quân phòng thủ thành phố, ti tuần bộ lập tức tập kết bảo vệ thành phố, che chở bách tính. Lưu Tiếu Thiên tôi nguyện xả thân này làm tiên phong. Vương Ba, trước đại nạn của đất nước lúc này, không một ai được phép đứng ngoài cuộc. Anh hãy ra lệnh đi. Nhà họ Lạc chúng tôi nguyện chiến đấu đến người cuối cùng. Chúng tôi nguyện chung tay chống giặc ngoại xâm, bảo vệ gia đình và đất nước, thả chiến tử, chứ quyết không quỳ gối cầu sinh. Xin điện chủ hãy hạ lệnh. Tinh thần của các người thật khiến người ta cảm động. Đáng tiếc là chẳng thể thay đổi được gì cả. Các người hãy suy nghĩ cho kỹ đi. Những ân oán tình thù nhất thời quả thực rất nhiệt huyết, nhưng liệu có đáng không? Các người đều là những kẻ có quyền có thế, chứ không phải là đám dân thường thấp cổ bé họng. Các người có thể không màng đến bản thân mình, nhưng các người không nghĩ đến người thân, người yêu và bạn bè của mình sao? Thẩm Trường Châu, anh tưởng người trên thế gian này đều giống như anh sao? Để được sống tạm bợ mà bán rẻ linh hồn sao? Trên đời này luôn có những thứ quan trọng hơn cả tính mạng, đáng để tôi bảo vệ. Đừng nói nhảm nữa, muốn đánh thì đánh đi. Được, cái gọi là hạm đội liên minh kia, hãy chống đỡ được một đợt tên lửa của thiên binh Bắc Cảnh tôi, rồi hãy nói tiếp. Xem ra đám người Hoa Hạ các người quả thực là cứng đầu không chịu khuất phục. Mang người lên cho tôi. Các người không màng đến bản thân, vậy có mang đến đồng bào của mình không? Chúng ta chơi một trò chơi nhé. Cứ mỗi 10 phút tôi sẽ ra lệnh hành quyết một người. Chỉ cần một kẻ trong các người quy thuận Phù Tăng, tôi sẽ thả một người. Các người thấy sao? Xúc sinh,
Phủ Tăng vẫn hèn hạ bỉ ổi như bao năm qua. Thời đại nào rồi mà còn dùng bách tính ra làm lá chắn chứ? Các người thấy thế nào? Chiêu này đối với người Hoa Hạ các người là hiệu quả nhất. Was translated Tôi bắt đầu and tính giờ đây. narrated by Media. Điện chủ, xin hãy ra lệnh ngay. Chúng ta không thể nhìn bách tính vô tội mất thảm. Các người chớ có manh động. Tốc độ của các người dù nhanh cũng không nhanh bằng lưỡi đao trong tay đám sát thủ đâu. Các người muốn cứu họ chỉ có một con đường, đó là quỳ xuống thần phục. Vương Ba, phải làm sao đây? Lẽ nào chúng ta thực sự phải chịu sự khống chế của kẻ khác? Yên tâm, có anh ở đây, sẽ không có bất kỳ người vô tội nào phải mất thảm đâu. Tôi thật sự bái phục anh đấy. Đã đến nước này rồi mà anh vẫn còn cứng miệng. Các người thực sự muốn cùng tên nhãi danh không biết trời cao đất dày này chịu ra đi chung sao? Tôi cho các người một cơ hội cuối cùng. Bất kể ai có mặt ở đây hôm nay, chỉ cần lấy mạng được Vương Ba, tôi sẽ bảo toàn tính mạng cho kẻ đó. Bằng không, Thượng Hoàng giáng tội. Các người biết hậu quả là gì rồi đấy. Tiếp tục đi. Tôi rất thích nhìn cảnh người Hoa Hạ các người đấu đá nội bộ. Điện chủ, giữ được rừng xanh, lo gì thiếu củi đốt. Chỉ cần anh còn đó, Long Điện còn đó, thì Hoa Hạ sẽ không loạn. Chúng tôi sẽ chặn phía sau. Anh rút lui trước đi. Vương Ba, lời Giao Quang đại nhân nói đúng đấy. Anh đi trước đi, chúng tôi yểm trợ cho anh. Lũ sát thủ này không làm gì được chúng ta đâu. Tôi là điện chủ Long Điện, y thánh Hoa Hạ, không có đạo lý nào là hy sinh người khác để bản thân được sống cả. Vả lại, khu vực hạm đội liên minh lật tay là diệt. Hoa Hạ không cần tốn một binh một tốt. Vương giới Long Điện, anh muốn dựa vào thứ này để lật ngược tình thế sao? Những người mà vương giới của Long Điện có thể triệu hồi bây giờ đều đã ở đây cả rồi. Để xem anh còn lá bài tẩy nào nữa. Thông tin về vương giới của Long Điện, Phủ Tăng cũng đã nắm rõ như lòng bàn tay. Anh không cần phải giở trò hư trương thanh thế ở đây. Câu giờ vô ích thôi. Còn 5 phút nữa thôi, tôi sẽ bắt đầu lấy mạng người. Mức độ thiển cận của anh quả thực rất đúng với ấn tượng dập khuôn của tôi về quốc gia của anh. Ê, anh là sao? Ai nói cho anh biết vương giới chỉ có thể triệu hồi người của Long Điện? Anh còn muốn gọi thêm người sao? Cho dù anh có gọi bao nhiêu người đi nữa, nhìn khắp toàn bộ Hoa Hạ, có ai dám đối đầu với hạm đội liên minh? Vương giới của Long Điện là chí tôn của thiên hạ. Đã là chí tôn thì chính là chủ nhân chung của thiên hạ. Xem ra điều anh nói không chỉ là Hoa Hạ. Anh muốn điều động cả thế giới sao? Vương Ba, anh bắt đầu có giấc mộng hão huyền này từ bao giờ thế? Tôi chưa từng nghe nói Hoa Hạ từng xuất hiện chủ nhân chung của thiên hạ nào cả. Nếu anh thực sự có thể xoay chuyển cục diện thế giới, sao nước Tây có thể liên kết với nước tôi tấn công Hoa Hạ? Thượng Hoàng, đừng nghe hắn nói nhảm nữa. Hắn đã rơi vào bước đường cùng rồi. Chúng ta cứ nhân cơ hội này lấy mạng sạch bọn chúng, chiếm lấy Vân Kinh trước, thẳng tiến vào trong, đánh thẳng vào Hoa Hạ. Vội cái gì? Chúng ta có khối thời gian để chơi đùa với những kẻ Hoa Hạ tự phụ này. Lần này tôi muốn cho chúng nghĩ rõ ai mới là bá chủ phương Đông này. Translated and narrated by Vương Ba, Media. còn lại 1 phút cuối cùng. 1 phút đủ để tiêu diệt các người rồi. 1 phút, thời gian để anh đi vệ sinh còn không đủ mà còn mơ tưởng đến việc tiêu diệt chúng tôi. Anh cứ ở đó mà khoác lác đi, làm chúng tôi buồn cười quá đi mất. Thú vị. Tôi càng lúc càng thấy vị điện chủ Long Điện như anh rất thú vị. Ít nhất thì khi đối mặt với sự ra đi, anh vẫn không đổi sắc mặt. Cái thái độ cố tỏ ra bình tĩnh này vẫn rất đáng khâm phục. Hết 1 phút rồi. Vương Ba, viện binh của anh đâu? Viện binh của hắn sao? Viện binh của hắn ở trong đầu hắn, ở trong ảo tưởng của hắn. Được thôi, để tôi cho anh thấy sự tàn khốc của thực tại, chữa trị căn bệnh hoang tưởng của anh. Ra tay đi. Sứ giả 5 nước Trung Đông đã đến. Vương tiên sinh, chúng tôi nhận lệnh triệu hồi của vương giới để thực hiện lời hứa gửi quốc thư đến Long Điện Hoa Hạ. Hoa Hạ gặp nạn, 5 nước Trung Đông nguyện cùng quý quốc đồng tâm hiệp lực vượt qua gian khó. Bất kỳ quốc gia nào đối đầu với Hoa Hạ đều là đối đầu với 5 nước Trung Đông chúng tôi. Bọn chúng từ đâu chui ra vậy? Đây là nghe tin nước Tây và Phủ Tăng dùng hạm đội liên minh xâm phạm Hoa Hạ. 5 nước Trung Đông chúng tôi đặc biệt đến giúp. Thượng Hoàng Phủ Tăng, tôi khuyên anh hãy lập tức rút quân đình chiến. Bằng không, 5 nước Trung Đông sẽ đồng loạt tuyên chiến với Phủ Tăng. Vương Ba,
Không ngờ rằng anh cũng có chút danh tiếng trên trường quốc tế, nhưng tôi nghĩ những gì anh làm được cũng chỉ đến mức này mà thôi. Quốc lực của 5 nước Trung Đông vốn yếu kém, hơn nữa phần lớn đều là quốc gia nội lục. Cho dù 5 nước có liên hợp xuất binh, thì sao có thể là đối thủ của hạm đội liên minh? Thượng Hoàng dường như hiểu lầm rồi. 5 nước Trung Đông đánh trận, không dùng đến binh lính và tên lửa. Không dùng binh lính, không dùng vũ khí, vậy các người đánh trận kiểu gì? Chúng tôi có tiền, chúng tôi có thực lực kinh tế hùng mạnh. Nếu hợp sức tấn công Phủ Tang, tiến hành đánh úp kinh tế, trong vòng 24 giờ, kinh tế Phủ Tang chắc chắn sẽ sụp đổ. Đánh úp kinh tế không thể làm tổn thương đến gốc rễ của đế quốc. Người Phủ Tang bản tính kiên cường bất khuất, vì đạt được mục đích mà không từ thủ đoạn. Cho dù là bụng đói, thì trận chiến cần đánh vẫn phải đánh. Người có thể không ăn cơm, nhưng máy bay của các người, hạm đội, đại bác, chẳng lẽ không cần tài nguyên sao? Anh nói cái gì? Đừng quên, đúng như lời Vương tiên sinh nói, 5 nước Trung Đông còn nắm giữ phần lớn tài nguyên trên trái đất. Một khi tài nguyên bị cắt đứt, súng ống của các người sẽ trở thành đồ chơi, xe tăng của các người sẽ trở thành đống sắt vụn, những con tàu trên biển của các người chính là từng cỗ quan tài di động. Các người có trụ nổi không? Cái này, vậy cuối cùng các người có rút hay không? Thượng Hoàng, không cần lo lắng, hắn không đe dọa được chúng ta đâu. Khoan hãy nói đến chuyện đó, việc cắt đứt tài nguyên, quá trình rất lâu dài. Chỉ nói riêng việc đánh úp kinh tế này thôi, nó cần có thời gian chuẩn bị. Với tốc độ của hạm đội liên minh chúng ta, chỉ cần ra tay trước, tiêu diệt 5 nước Trung Đông đó. Tôi muốn xem họ làm sao cắt đứt tài nguyên, làm sao đánh úp kinh tế. Ý kiến của anh Thẩm rất có tầm nhìn. Không tệ, bây giờ tôi cũng là một trong những thống lĩnh hạm đội liên minh, có quyền chỉ huy hạm đội liên minh. Thông báo cho tư lệnh hạm đội liên minh, lập tức điều động một hạm đội tuần dương, lập tức xuất phát tới gần khu vực các nước Trung Đông, dùng tên lửa hành trình tầm xa săn bằng 5 nước này. Các người sẽ phải trả giá cho hành động của mình. Đồng lõa với kẻ thù của đế quốc chính là lựa chọn sai lầm nhất của các người. Vương Ba, anh đừng vùng vẫy nữa, anh đã đến giới hạn rồi. Những nước nhỏ mà anh triệu tập đến đều là bia đỡ đạn cho anh mà thôi. Cho dù anh có triệu hồi thêm bao nhiêu đi nữa, trước mặt hạm đội liên minh với thực lực tuyệt đối, cũng đều phải bị nghiền nát thành tro bụi. Vậy sao? Các người rất tự tin rằng hạm đội của các người có thể tới được Trung Đông. Hạm đội liên minh không ai địch nổi. Lúc này, hạm đội liên minh đang vượt đại dương. Tôi tin chẳng bao lâu nữa, tôi sẽ nhận được tin thắng trận. Thượng Hoàng đã cố chấp muốn khai chiến, vậy chúng tôi cũng chỉ còn cách tuân theo. Tôi nhắc nhở anh một câu, có lẽ hạm đội của anh có thể vượt đại dương, tấn công lãnh thổ chúng tôi. Nhưng một khi chiến tranh kinh tế nổ ra, sẽ mang lại thảm họa nặng nề cho người dân bình thường của Phủ Tang. Điều này các người cũng không quan tâm sao? Dân thường sao? Anh tưởng tôi giống như đám người Hoa Hạ kia, nhân từ yếu đuối sao? Đối với tôi, dân thường chính là súc vật do hoàng thất nuôi dưỡng, là tài nguyên có thể sử dụng, là con bài có thể đổi trác, là thứ có thể hy sinh bất cứ lúc nào. Sinh ra ở Phủ Tang, đáng lẽ phải tận trung với Phủ Tang, đáng lẽ phải vì đại kế của Phủ Tang mà hiến dâng. Tôi thật sự cảm thấy bi ai thay cho người dân nước các người. Mọi người ra tay đi. Tùy các người, vật tư hoàng thất Phủ Tang tích trữ đủ cho tầng lớp thượng lưu hoang phí cả trăm năm. Chỉ cần những kẻ thống trị chúng tôi còn tồn tại, Phủ Tang ra đi bao nhiêu dân thường căn bản không quan trọng. Nhưng hạm đội liên minh nếu như đến Trung Đông, cơn giận dữ mà nó giáng xuống sẽ thiêu rụi toàn bộ Trung Đông. Kẻ ra đi không chỉ là dân chúng, mà còn là cung điện của các người. Tòa nhà, kho vàng, ngân hàng, tất cả đều phải bị hủy diệt. Cho dù là giai cấp nào, cũng không ai thoát khỏi. Kẻ ác thông thường còn biết ngụy trang, các người là đến ngụy trang cũng không thèm, trực tiếp viết 4 chữ cầm thú không bằng lên mặt, phô trương khắp trốn. Trên đời này các người thật là độc nhất vô nhị. Tôi thấy anh đúng là vô mồm mép. Vương Ba, anh không thể không thừa nhận, bỏ được sự nhân từ yếu đuối, điểm yếu trên người sẽ ít đi nhiều. Điểm này, Thượng Hoàng so với Long Điện của anh ta cao minh hơn. Tên súc sinh. Cho đến tận bây giờ, anh vẫn còn đang bợ đỡ anh ta, thì đã sao? Khi cha tôi còn tại thế, nhà họ Thẩm các người bảo vệ quốc gia, lập nhiều kỳ công, mới khiến nhà họ Thẩm các người có được vị thế thượng lưu ở Vân Kinh. Còn anh bây giờ thì sao? Dưới sự che chở của tiền nhân, ngồi không ăn bát vàng, chẳng có lấy một chút công lao, còn dẫn theo thằng con chó của anh ăn chơi trác táng, làm can làm bậy, bây giờ lại còn bán nước cầu vinh, vẫy đuôi xin ăn trước mặt kẻ thù, là một con chó gãy sống lưng. Vương Ba, anh câm miệng. Anh đúng là đại công thần của nhà họ Thẩm các người đấy.
Nếu chỉ đối đầu với Long Điện, cùng lắm chỉ bị đá khỏi tầng lớp thượng lưu, vẫn còn đường sống. Nhưng giờ đây, cả gia tộc các người sống, mang tiếng như kẻ bán nước. Ra đi, bị đóng đinh trên cột nhục của Hoa Hạ. Kể từ giây phút anh bán nước, anh đã trở thành kẻ chuột chạy qua đường. Ai ai cũng muốn đánh. Đây chính là kết quả anh muốn sao? Anh Thẩm, anh không cần lo lắng. Những lời hắn nói chỉ dựa trên cơ sở Hoa Hạ giành chiến thắng. Nhưng trận chiến này, Hoa Hạ không thể thắng. Thượng Hoàng, không ổn rồi, chính quốc phủ Tang xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì? Kinh tế phủ Tang chịu tổn thất nặng nề, dân sinh sụp đổ, nhà máy đình công, công nhân bãi công, học sinh nghỉ học, dân thường bạo loạn. Tại sao lại nhanh như vậy? Tất cả loạn cả rồi. Thượng Hoàng, phải làm sao đây? Bây giờ ngay cả những lao công vận chuyển vật tư ra tiền tuyến cũng không chịu bỏ sức. Các tập đoàn lớn còn thi nhau tháo chạy. Cứ tiếp tục thế này, ngay cả quân đội cũng có thể làm phản bất cứ lúc nào. Trụ vững, các người phải trụ vững cho tôi. Đợi tôi tiêu diệt xong 5 nước Trung Đông, mọi chuyện sẽ tự nhiên kết thúc. Vương Ba, thủ đoạn của anh thật cao tay. Người phú Tang các người luôn thích dẫn lời cổ ngữ Hoa Hạ. Chẳng lẽ không biết câu nước có thể chở thuyền, cũng có thể lật thuyền sao? Anh coi dân chúng như nô lệ, dân chúng phạt anh là điều đương nhiên. Anh tưởng rằng như vậy là tôi hết cách rồi sao? Các người quá ngây thơ rồi. Phù Tang gặp nạn, nước Tây tuyệt đối sẽ không ngồi yên mặc kệ. Các người có thể tập kích Phù Tang, nhưng các người có thể đánh thắng các tài phiệt nước Tây sao? Nói đi nói lại, vẫn chỉ là cáo mượn oai hùng, chó cậy thế người mà thôi. Thẩm Trường Châu, anh không phải làm chó cho người ta, anh là đang làm chó cho chó đấy. Đúng là hèn hạ. Tư bản nước Tây liên tục viện trợ cho Phù Tang, kinh tế Phù Tang hồi phục. Trong thời gian ngắn, là rất khó để đánh tan. Thấy chưa? Các người rốt cuộc vẫn không phải đối thủ của tôi. Đối kháng với Phù Tang, chúng ta có nắm chắc tuyệt đối. Cho dù hắn có thêm bao nhiêu trợ thủ, hợp lực của 5 nước Trung Đông cũng có thể toàn lực tiêu diệt. Chỉ là tài phiệt phố quê của nước Tây, thế lực quá lớn, là không dễ đối phó. Mặc cho các người gào thét thế nào, trước thực lực tuyệt đối, tất cả đều trở nên nhợt nhạt. Vương Ba, cứ việc mắng tôi đi thì đã sao? Tôi vẫn mãi là công thần của nhà họ Thẩm. Chỉ cần trận này thắng lợi, thay chiều đổi đại, nhà họ Thẩm tôi vẫn đứng trên đỉnh cao. Cứ yên tâm, anh Thẩm, có nước Tây tiếp máu, Phù Tang không sụp được đâu. Chỉ 10 phút nữa thôi, hạm đội tuần dương sẽ tiến vào Trung Đông, san phẳng 5 nước thành bình địa. 10 phút sao? Thời gian dài quá. Vương Ba, xem ra anh cũng chẳng ngốc nghếch gì. 10 phút đúng là quá dài. Nếu hạm đội vạn pháo cùng khai hỏa, hủy diệt một đại lục, cũng chỉ trong chớp mắt. Ý tôi là 10 phút để đánh bại các người, quá dài rồi. Vương Ba, anh đúng là bậc thầy võ mồm. Đến nước này rồi mà vẫn còn mơ tưởng tiêu diệt chúng tôi sao? Từ lúc nãy đến giờ, có câu nào tôi nói mà không ứng nghiệm không? Ngược lại là các người lặn lội đường xa, chạy đến yến tiệc Đằng Long, nhảy nhót tưng bừng, mua vui cho mọi người. Có lẽ là đóng góp tích cực duy nhất trước khi các người ra đi. Được rồi, đấu khẩu chẳng có ý nghĩa gì, dùng thực lực mà nói chuyện. Xem ra tin thắng trận đã đến, nhanh hơn nhiều so với dự tính của tôi. Thượng Hoàng, không xong rồi. Hạm đội tuần dương bị hạm đội cực địa của nước Lẫm Đông tập kích, toàn quân bị tiêu diệt. Cái gì? Sứ giả nước Lẫm Đông đến? Cuộc chiến này hoàn toàn không liên quan đến nước Lẫm Đông các người. Tại sao các người lại nhúng tay vào vũng nước đục này? Các người không cân nhắc hậu quả của việc đối đầu với hạm đội liên minh sao? Phụng lệnh tổng thống, nước Lẫm Đông gửi quốc thư, từ nay thực hiện cam kết liên minh công thủ với Hoa Hạ, cùng tiến cùng lùi. Hạm đội tuần dương mà Phù Tang phái đến Trung Đông đã hoàn toàn bị tiêu diệt. Hạm đội cực địa nước Lẫm Đông đang tiến về vùng biển Hoa Hạ để bảo vệ an ninh bờ biển. Vương tiên sinh, hải quân Hoa Hạ không cần ra tay, một mình nước Lẫm Đông cũng đủ dọn sạch kẻ địch xâm phạm. Nước Lẫm Đông các người chẳng phải quá tự tin rồi sao? Dù các người là cường quốc quân sự, cũng tuyệt đối không phải đối thủ của hạm đội liên minh. Bại tướng dưới tay Phù Tang các người trước mặt nước Lẫm Đông đã từng thắng trận nào chưa? Có phải anh lại muốn lấy nước Tây của anh ra để dọa tôi không? Đáng tiếc, tác chiến ngoài khơi xa, nước Lẫm Đông chúng tôi không dám chắc thắng. Nhưng ở vùng biển gần, nguồn cung ứng và viện trợ của chúng tôi không bao giờ cạn kiệt. Tiêu diệt các người dễ như trở bàn tay. Đây chính là cái giá của sự xâm lược, không chịu yên ổn ở trong nhà mình, an phận phát triển, lại cứ thích xâm lược đất đai nước khác. Xem ra các người ở Phù Tang về chuyện này vẫn chưa nếm đủ đắng cay. Thượng Hoàng, vùng biển gần Hoa Hạ, hạm đội liên minh căn bản không thể đột phá vào được. Hỏa lực thực sự quá mãnh liệt, hơn nữa bọn chúng dường như muốn bắt đầu phản công rồi. Giữ vững, các người phải giữ vững cho tôi. Thất tinh Long Điện nghe lệnh, mà tướng có mặt. Tuy quốc gia Lẫm Đông có thành ý,
Nói Hoa Hạ chúng ta không xuất binh cũng được, nhưng trong việc đánh lũ giặc Phủ Tăng này, Long Điện cũng nên góp sức một phen, bảo vệ đất nước. Tập hợp quân đội hải lục không, tấn công chính diện. Tuân lệnh. Ngọc Hành tập trung tài chính Long Điện, hỗ trợ 5 nước Trung Đông, đả kích kinh tế Phủ Tăng. Tiện thể thu dọn luôn đám tài phiệt ở phố Quơ, một thể luôn. Đám sói mắt trắng đó không đánh cho đau thì không yên phận được. Thuộc hạ tuân lệnh. Khai Dương lấy danh nghĩa Dược Vương Cốc, ban lệnh động viên tới y giả thiên hạ, yêu cầu họ hỗ trợ tiền tuyến, đồng thời cắt đứt nguồn tài nguyên y tế của Phù Tăng và nước Tây, khiến chúng bệnh không thể chữa, thương không thể cứu, tàn không thể chữa, xem chúng cầm cự được bao lâu. Dược Vương Cốc tuân lệnh. Giao Quang, làm việc của cô đi. Tuân lệnh. Lưu Tiếu Thiên nghe lệnh. Thuộc hạ có mặt, hộ tống bách tính về nhà, nhất định phải đảm bảo an toàn. Tuân lệnh. Đưa bách tính về nhà. Thượng Hoàng Phù Tăng, anh đã là kẻ cô độc rồi. Còn lời chăn chối nào muốn nói không? Chưa kết thúc, còn lâu mới kết thúc. Anh vẫn muốn dãy dụa sao? Nếu đã không thể chiến thắng, vậy thì tôi sẽ hủy diệt thế giới này. Không hay rồi, là bộ điều khiển hạt nhân. Thượng Hoàng, không được nhấn, chúng ta hãy bàn bạc lại từ đầu. Buông ra cho tôi, không được hủy diệt thế giới. Không được. Đồ vô dụng này, anh dám dạy tôi làm việc sao? Thế giới không có nước tôi thì không cần phải tồn tại nữa. Xem ra tổng thống nước Tây thực sự đã lẩm cẩm rồi, vậy mà lại giao bộ điều khiển vào tay kẻ điên như anh. Không ngờ tới phải không? Anh không thắng được đâu. Tôi tới đây lần này đã không định quay về rồi. Hoặc là thành công, hoặc là chúng ta cùng nhau tan thành mây khói. Các người ở Phù Tăng vẫn cứ như mọi khi, hèn hạ bỉ ổi, vô sỉ hạ lưu. Bớt nói nhảm đi. Tôi cho anh một lựa chọn cuối cùng: khuất phục, hoặc là tan xương nát thịt. Hoa Hạ chúng ta từ xưa đến nay chưa bao giờ chịu khuất phục. Trước đây chưa từng, hiện tại không, tương lai lại càng không. Hoa Hạ quả thực không cần phải khuất phục. Sức mạnh diệt thế, Hoa Hạ có, Lẫm Đông có, nhiều quốc gia đều có. Thực sự đánh nhau, ai thắng ai thua còn chưa biết được. E rằng anh đã lầm rồi. Thực sự đánh nhau, không có thắng thua, chỉ có hủy diệt. Nhân loại từ đây chấm dứt. Vương Ba, anh có gánh vác nổi hậu quả này không? Vương tiên sinh, sau khi suy nghĩ thấu đáo, tôi thấy lời hắn nói cũng không phải không có lý. Chúng ta có nên cân nhắc lại chuyện này không? Không sao, để hắn ấn đi. Vương tiên sinh, chiến tranh hạt nhân không phải chuyện đùa, có thể thực sự sẽ hủy diệt nhân loại. Nếu thực sự đi đến bước đó thì sẽ không thể cứu vãn được nữa. Chúng ta hiện đã nắm chắc phần thắng. Dù là hòa đàm cũng có thể giành được đủ lợi ích, chi bằng thấy tốt thì thu. Vương tiên sinh, nước Lẫm Đông không sợ chiến đấu, nhưng cũng không muốn diệt quốc tuyệt chủng. Hòa đàm lúc này quả thực là thời cơ tốt nhất. Vậy còn các người thì sao? Long Điện và lũ Phủ Tăng không đội trời chung. Chúng tôi không sợ chiến tranh hạt nhân, nguyện chiến đấu đến người cuối cùng. Vương Ba, em tin anh. Cho dù phải tan thành cho bụi, ít nhất vào giây phút cuối cùng chúng ta vẫn ở bên nhau. Có thể thấy được, chúng tôi không muốn hòa đàm. Hoa Hạ từ cổ chí kim có một câu nói cũ, gọi là người không phạm ta, ta không phạm người. Nếu người phạm ta thì nhổ cỏ tận gốc. Tặng anh 4 chữ: trừ ác phải tận. Vương Ba, đồ điên này, cho dù anh là điện chủ Long Điện, anh cũng không thể kéo toàn bộ Hoa Hạ chôn cùng anh được. Vương Ba, anh và tôi vốn là cùng một loại người. Nếu như anh đã muốn tự tìm đường ra đi, tôi sẽ tác thành cho anh. Không, tôi với anh không phải là cùng một loại người. Anh không có tư cách đứng ngang hàng với tôi. Nói nhiều vô ích, cùng nhau ra đi hết đi. Không được ấn. Còn không buông tay ra, tôi lấy mạng anh bớt giận. Hòa đàm, chúng ta vẫn còn một tia hy vọng sống. Nếu không chúng ta ra đi chắc rồi. Tôi không muốn ra đi. Đồ vô dụng. Trước lợi ích của đế quốc, tất cả hãy ra đi đi. Chuyện gì xảy ra vậy? Trung tâm điều khiển hạm đội liên minh, bộ điều khiển hạt nhân của tôi. Tại sao? Tôi là đặc sứ nước Tây tại trung tâm chỉ huy hạm đội liên minh. Bây giờ thông báo cho anh, nước Tây đã thu hồi quyền kiểm soát vũ khí hạt nhân của anh. Tập đoàn Phố Quơ và phủ tổng thống. Sao có thể như vậy? Làm sao có thể? Tuyên bố chung, rút quân khỏi Hoa Hạ, đồng thời gửi quốc thư, nguyện cáo tri với cộng đồng quốc tế, gửi lời xin lỗi đến Long Điện và nhân dân Hoa Hạ, cùng Hoa Hạ nối lại hòa hảo. Cá nhân tôi khuyên Thượng Hoàng một câu, lập tức rút quân, nếu không hậu quả sẽ khôn lường. Vừa rồi tôi đã nói rất rõ ràng với anh không có tư cách
để so sánh với tôi. Các người ở Phủ Tang luôn thích đánh cược vận mạnh quốc gia, mà tôi chưa bao giờ. Đánh trận không có sự chuẩn bị. Phủ Tang thua rồi. Phủ Tang nguyện ý rút quân. Xin điện chủ Long Điện Hoa Hạ khoan dung. Nói như vậy, anh là nhận tội rồi. Tôi nhận tội. Tôi nguyện cắt đất bồi thường. Chỉ cầu hoàng thất có thể sống sót. Nếu đã như vậy, anh hãy tự kết liễu đi. Vương Ba, anh thực sự muốn làm đến mức tuyệt tình này sao? Tôi đã nương tay rồi. Nếu bây giờ anh tự kết liễu, tôi chỉ thanh toán hoàng thất Phủ Tang. Bách tính còn lại có thể bảo toàn tính mạng. Nếu không thì anh biết hậu quả đấy. Cái này không dám. Nếu anh không dám, vậy tôi cũng không ngại làm người giám sát cho anh. Tôi nguyện nhận tội quy thuận. Hối cải làm lại cuộc đời đã đủ nể mặt anh rồi. Anh còn nhất quyết muốn dồn tôi vào chỗ ra đi, còn muốn tiêu diệt hoàng thất Phủ Tang. Chúng tôi tuyệt đối không đồng ý. Các người ở Phủ Tang từ xưa đến nay chưa từng biết hối cải. Các người chỉ là đang muốn ẩn mình, đợi ngày Đông Sơn tái khởi. Đối với tôi, một thượng hoàng đã ra đi mới là thượng hoàng Phủ Tang tốt nhất. Nếu là như vậy, vậy thì đừng trách chúng tôi cùng ra đi với các người. Quân lực Trung Đông yếu kém, người giúp đỡ anh chẳng qua chỉ là nước lẫm đông mà thôi. Hạm đội Phủ Tang đang ở ngay gần biển Hoa Hạ, dù không thể chiến thắng, khiến vùng biển gần Hoa Hạ sinh linh đồ thán, chúng tôi làm được. Trong vòng 5 phút, hạm đội đó của anh sẽ chìm xuống ngoài khơi Hoa Hạ. Không thể nào, làm sao có thể như vậy? Hạm đội đế quốc dù có suy yếu, cố đâm vào, vẫn có thể phá vỡ phong tỏa, đến được ven biển Hoa Hạ. Chúng tôi lấy mạng một người Hoa Hạ là hòa vốn, lấy mạng 2 người Hoa Hạ là lãi lớn. Đại diện Thái Bình đã đến. Liên minh Thái Bình hưởng ứng tín hiệu vương giới của Long Điện, gửi quốc thư cùng Long Điện Hoa Hạ kề vai chiến đấu. Một đám dân đảo sao có thể là đối thủ của đế quốc? Quần đảo tuy là nước nhỏ, nhưng cũng độc lập tự cường, quyết không làm chư hầu cho kẻ khác. Quốc vụ khanh Đại Dương Quốc đến. Đại Dương Quốc theo tín hiệu vương giới Long Điện mà đến. Đường bờ biển Đại Dương Quốc khá dài, thông thạo vận tải biển và hải chiến, tin rằng có thể trở thành trợ lực lớn nhất của Hoa Hạ trong việc kháng Phủ Tang. Quốc vụ khanh Đại Dương Quốc, các người ở Đại Dương Quốc cách Hoa Hạ 10 vạn 8.000 dặm. Đợi các người tới được, ven biển Hoa Hạ sớm đã bị đánh thành cho bụi rồi. Anh đang lấy tư duy ếch ngồi đáy giếng của Phủ Tang để đánh giá thấp hiệu suất hành quân của quân đoàn hiện đại, chờ bị diệt quốc đi. Đại diện Liên minh Âu La Ba đến. Liên minh Âu La Ba đã xuất binh vạn người, theo hạm đội tiến về Hoa Hạ, sát cánh chiến đấu cùng Long Điện. Các người vì sao lại nhúng tay vào vũng nước đục này? Các người vì sao lại đứng ra ủng hộ hắn? Đại diện các nước xích đạo đến. Thái tử Vân Quốc đến. Tổng thư ký Liên minh quốc tế đến. Hạm đội vạn quốc đã tập kết, nguyện nghe điện chủ Long Điện điều khiển. Đều là diễn viên, đều là kẻ lừa đảo. Sao anh có thể có được thực lực như vậy? Trong chiếc vương giới này bao hàm thông tin của những người được các đời y thánh chữa trị. Người làm y, trị người trị tâm, cứu chữa thiên hạ. Tôi có thể đoạn sinh mệnh của họ, cũng có thể định sự ra đi của họ. Đây chính là chỗ dựa khiến tôi khiến tất cả mọi người quy phục. Nếu lúc nãy anh tự kết liễu tạ tội, tôi có thể giơ cao đánh khẽ, nhưng bây giờ tất cả đã quá muộn. Vạn quốc nghe lệnh, bao vây hạm đội Phủ Tang. Vạn pháo cùng khai hỏa, đánh chúng thành cho bụi. Rõ. Không, đừng mà. Kết thúc rồi. Sứ giả Long Điện dọn dẹp hiện trường. Rõ. Tôi không biết. Tôi thực sự không biết. Tôi không muốn như vậy. Tôi cũng không muốn như vậy. Thượng hoàng Phủ Tang nghịch thiên làm càn, thiên lý không dung, lấy ra lấy gân, bêu đầu 3 ngày, đồng thời nhắn lại với Phủ Tang, nếu an phận thủ thường, tạm thời có thể tha cho. Nếu còn muốn khơi mào chiến tranh, Hoa Hạ nhất định sẽ diệt. Các đại gia tộc Vân Kinh trợ giúp kẻ ác làm điều sai trái, làm hại thiên hạ, giao cho Thất Tinh Long Điện truy cứu. Mỗi người tự hỏi tội. Lạc Thu Nhan nắm lại quyền quản lý nhà họ Lạc, kế nhiệm vị trí võ thánh. Từ nay về sau, cùng tôi Nhị Thánh cộng trị, cùng nhau trưởng quản Long Điện, tham kiến võ thánh. Đứng lên đi. Hôm nay, mọi người trong Long Điện đều có mặt, bằng hữu các nước đều có mặt tại đây, tại yến tiệc Đằng Long. Xin hãy làm chứng cho tôi. Vương ba tôi cầu hôn Lạc Thu Nhan, nguyện lấy vương giới làm lễ, lấy Giang Sơn làm sính lễ. Bách niên dài lão, một lòng son sắt. Thu Nhan, em có đồng ý không? Em đồng ý.